Chung cư 727, giải oan cho những linh hồn bị niêm ấn và sự thật đùng rợn hơn cả lời đồn. Bạn đã bao giờ cảm thấy như có một tấm lưới vô hình đang từ từ siết chặt lấy mình chưa? Một tấm lưới dệt bằng nỗi sợ hãi, bằng những bí mật không lời giải, bằng cả những tiếng khóc không thành tiếng của những phận người bị lãng quên. Tôi đã từng, và cái cảm giác đó, nó vẫn còn đây, ngay trong lòng ngực này, như một khối băng giá không bao giờ tan. Nó bắt đầu từ một cái tên, một địa danh mà chỉ cần nhắc khẽ trong đêm, cũng đủ khiến sống lưng bạn lạnh toát, chung cư 727 Trần Hưng Đạo. Một cái tên không chỉ gắn liền với những câu chuyện ma quái rùng rợn, mà với tôi, nó còn là nơi chôn giấu một phần định mệnh của gia đình, là nơi khởi đầu cho một hành trình mà tôi không bao giờ có thể ngờ tới, một hành trình mà ở đó, ranh giới giữa sự sống và cái chết, giữa thực tại và ảo ảnh, trở nên mong manh như một sợi khói, cái sinh đang hô thèm. Nghe thật mỹ miều, thật kiêu hãnh phải không? Biểu tượng của một Sài Gòn hoa lệ, nơi những đồng đô la Mỹ chảy vào như thác, nơi những bữa tiệc xa hoa kéo dài thâu đêm suốt sáng, nơi giới thượng lưu và những sĩ quan ngoại quốc tìm đến để tận hưởng chút hương vị phù du giữa thời loạn lạc. Hàng máy bóng loáng, sàn nhảy lấp lánh ánh đèn màu, tiếng nhạc da ráo rách, tiếng cười nói rộn rã. Nhưng bạn biết đấy, ở đâu có ánh sáng rực rỡ, ở đó bóng tối càng thêm đậm đặc. Sài Gòn hoa cho người giàu, nhưng cũng là lệ cho những phận đời trôi nổi. Và rồi, ánh hào quang nào cũng có ngày phải lụi tàn. Sau biến cố 1975, President Hotel bị tước đi lớp áo xa hoa, khoác lên mình một tấm áo mới, hay đúng hơn là một tấm áo vá chằng vá đục của một chung cư dân sinh. Hơn 500 căn hộ được chia 5/7, trở thành nơi trú ngụ cho hàng ngàn con người, với hàng ngàn số phận khác nhau, chen chúc, một nhạc trong một khối kiến trúc khổng lồ đang ngày một xuống cấp, một rũng từ bên trong, và đó cũng là lúc những câu chuyện kỳ lạ bắt đầu được thì thầm, rồi lan truyền với một tốc độ chóng mặt. Không phải là những lời đồn thổi vô căn cứ của mấy bà tám đổi hơi, mà là những trải nghiệm thực sự, những nỗi ám ảnh có thật, len lỏi vào từng giấc ngủ, bám víu lấy từng hơi thở của những người sống trong đó. Người ta nói, cái chung cư ấy nặng vía lắm. Người ta nói, dưới nền móng của nó, có những bí mật còn khủng khiếp hơn cả những gì người ta có thể tưởng tượng. Rằng để có được sự phồn hoa ngắn ngủi ấy, một cái giá đẫm máu đã được trả, cuối những năm 60, khi những viên gạch đầu tiên của President được đặt xuống, nó được kỳ vọng sẽ là một công trình kiến trúc đồ sộ, biểu tượng cho sự hiện đại và giàu có. Tiền của người Mỹ, của những nhà đầu tư gốc Hoa, đổ vào như nước lã. Nhưng rồi, tầng 13, con số mang điềm gở trong quan niệm của cả phương Đông lẫn phương Tây bắt đầu gieo rắc tai ương. Tai nạn lao động xảy ra liên miên, một cách khó hiểu và đầy ám ảnh. Có người thợ hồ đang làm việc trên giàn giáo cao chót vót, bỗng dưng rơi thẳng xuống đất, chết không kịp ngáp, dù các biện pháp an toàn được cho là đã trang bị đầy đủ. Có người chỉ vừa bước chân lên tầng kỹ thuật đã thấy đầu óc quay cuồng, rồi ngất xỉu, sau đó không lâu thì qua đời mà bác sĩ cũng không tìm ra nguyên nhân cụ thể. Những cái chết liên tiếp, những tai nạn không lời giải thích khiến công nhân sợ hãi, họ bỏ việc, họ không dám tiếp tục thi công cái tầng quái gở đó nữa. Công trình đứng trước nguy cơ đình trệ, chủ đầu tư, một người Hoa gốc Triều Châu, vốn là người rất mê tín. Ông ta tin rằng khu đất xây dựng khách sạn đã phạm phải long mạch, động phải đất dữ, sát khí bốc lên mùng mục. Nếu không có biện pháp trấn yểm kịp thời, thì không chỉ công trình không thể hoàn thành, mà cả cơ nghiệp của ông ta cũng sẽ sụp đổ tan tành. Và thế là, một vị pháp sư nổi tiếng trong giới huyền thuật lúc bấy giờ, một người được cho là có khả năng thông linh với cõi âm, đã được bí mật mời đến. Sau khi xem xét thực địa, vị pháp sư này đã đưa ra một giải pháp khiến ai nghe cũng phải rợn tóc đấy, tứ phương linh huyệt. Tức là phải dùng 4 sinh mạng còn trong trắng, 4 cô gái đồng trinh, để yểm vào 4 góc móng chính của tòa nhà. 4 sinh mạng trẻ trung, tươi mới, sẽ được dùng làm vật tế, để định lại khí âm đang hỗn loạn, để khóa chặt những oán khí, những thế lực hắc ám đang muốn trỗi dậy từ lòng đất. Cụ Lưu Phục Trấn, một người từng sống gần công trình xây dựng đó, sau này đã kể lại với báo chí những gì cụ được nghe và chứng kiến. Rằng vị pháp sư kia đã cho người đến các bệnh viện, tìm mua lại 4 thi thể của những cô gái trẻ không may qua đời khi vẫn còn là xử nữ. Mua? Liệu có đơn giản chỉ là mua không, hay rằng sau đó là cả một âm mưu tàn độc, một sự sắp đặt ghê tởm để có được những vật tế hoàn hảo?
Người ta đào 4 cái huyệt sâu ở 4 hướng chính đông, tây, nam, bắc của nền móng. Mỗi huyệt đặt một thi thể. Mục đích, như lời Pháp Sư nói, là để những linh hồn trong trắng này sẽ giữ chân các âm hồn khác, khóa chặt oán khí dưới lòng đất, không cho chúng lan lên các tầng trên, đảm bảo cho sự thịnh vượng và bình yên của tòa nhà sau này. 4 cô gái. 4 sinh linh vô tội. Họ là ai? Tên của họ là gì? Họ đến từ đâu? Họ đã phải chịu đựng những gì trước khi trở thành những vật tế oan nghiệt đó? Liệu có phải tất cả đều chết vì bạo bệnh, không người thân thích đến nhận xác? Hay trong số đó, có cả những cái chết tức tưởi, những vụ mất tích bí ẩn, những cô gái trẻ bị ép buộc phải biến mất khỏi cõi đời này chỉ để phục vụ cho sự mê tín và tham vọng của một nhóm người? Lời đồn thổi trong dân gian, những câu chuyện được truyền miệng từ người này qua người khác, vẽ nên một bức tranh còn khủng khiếp hơn. Rằng một trong 4 cô gái ấy là một thiếu nữ người Việt gốc Huế, hiền lành, xinh đẹp. Cô bị bắt cóc ngay trên con đường vắng vẻ khi đang từ chỗ làm thêm ở một khách sạn khác trở về phòng trọ. Sáng hôm sau, cô biến mất như chưa từng tồn tại trên cõi đời này. Gia đình cô tìm kiếm trong tuyệt vọng, báo công an mất tích, nhưng tất cả chỉ chìm vào im lặng. Chỉ có một dòng ghi chú lạnh lùng, vô cảm, được tìm thấy sau này trong một tập hồ sơ y tế cũ kỹ, đã ố vàng, bệnh nhân M tim ngừng đập. Không xác định được thân nhân. Đã xử lý nội bộ. M là ai? Là Mai, là My, là Mệnh, hay là một cái tên nào đó đã bị xóa đi vĩnh viễn khỏi sổ sinh tử, chỉ để lại một ký tự vô hồn. Từ đó, tầng 13 của tòa nhà, dù sau này có được hoàn thiện hay không, cũng đã mang một cái tên khác trong lời truyền miệng của người dân, tầng bị nghiêm hồn không ngủ. Dưới chân có xác trinh nữ bị yểm, trên đầu có những oan hồn không siêu thoát. Bằng chứng pháp lý ư? Xin thưa, làm gì có. Ai dám đứng ra làm chứng cho một tội ác kinh hoàng như vậy? Chỉ có những lời đồn thổi, những mảnh ký ức chắc vá được kể lại trong sợ hãi, và một nỗi ám ảnh hữu hình, như một đám sương mù đặc quán, bao trùm lấy chung cư 727 suốt hơn nửa thế kỷ. Tầng 13, nó vẫn sừng sững ở đó, một tầng lầu không được đánh số trên bảng điều khiển của thang máy, nhưng bất cứ ai sống trong tòa nhà này, thậm chí cả những người dân xung quanh, đều biết rõ về sự tồn tại của nó. Nó tồn tại như một vết sẹo không bao giờ lành, một lời nguyền không bao giờ được hóa giải. Tôi là Huyền. Và câu chuyện mà các bạn sắp nghe, đối với tôi, nó không chỉ là những lời đồn thổi để giải trí lúc đêm khuya. Nó là một phần máu thịt của tôi, là một vết thương không ngừng đẫy máu trong tâm hồn tôi suốt bao nhiêu năm qua. Cha tôi, kỹ sư Hùng Thế Huy, một người đàn ông hiền lành, tận tụy với công việc, đã bỏ mạng một cách oan bức tại chính cái nơi quỷ ám đó. Và đêm nay, tôi quyết định sẽ kể lại toàn bộ câu chuyện này, không phải để gieo rắc sự sợ hãi, mà là để các bạn, những người đang lắng nghe, có thể hiểu được rằng, có những nỗi đau không bao giờ được phép bị lãng quên, có những sự thật không bao giờ được phép bị chôn vùi, và có những linh hồn, dù đã trải qua bao nhiêu thăng trầm của thời gian, vẫn đang mòn mỏi chờ đợi một lời gọi tên, một sự giải thoát. Đây sẽ là một hành trình dài, một hành trình xuyên qua những lớp sương mù của quá khứ, để tìm lại công lý, dù chỉ là một chút công lý muộn màng, cho những người đã khuất. Và có lẽ, cũng là để tìm lại sự bình yên cho chính tâm hồn tôi. Người ta nói, nếu có dịp đi ngang qua đoạn đường Trần Hưng Đạo về đêm, nơi mà ngày xưa từng là tiền sảnh nguy nga, tráng lệ của khách sạn President, hãy cố gắng đừng nhìn lên quá lâu. Đặc biệt, nếu bạn thấy một ô cửa sổ nào đó trên tầng 13, cái tầng không số ấy, bỗng dưng hắt ra một thứ ánh sáng mờ ảo, lập lòe giữa màn đêm đen kịt, thì tốt nhất là hãy cúi đầu bước qua thật nhanh. Và nếu bất chợt bạn nghe thấy có ai đó gọi tên mình từ phía sau, một giọng nói xa lạ, hoặc thậm chí là quen thuộc, nhưng lại không thấy người, thì tuyệt đối đừng quay đầu lại, đừng cất tiếng trả lời. Đó không phải là những lời dọa dẫm trẻ con. Đó là những lời cảnh báo được đúc kết từ máu, từ nước mắt, từ những cơn ác mộng triền miên kéo dài hàng chục năm của những con người đã từng sống ở đó, từng chứng kiến những điều không thể lý giải, từng cố gắng vùng vẫy để thoát khỏi cái nơi đó trong sự hoảng loạn và tuyệt vọng tột cùng. Tôi đã phải mất rất nhiều thời gian và công sức để tìm gặp được ông Kha, người từng là cư dân của căn hộ số 300, nằm ở tầng 3 của chung cư, nề phía dưới cái tầng 4 ma quái. Ông ngồi đó, giữa cái huyên náo của Sài Gòn, mà dáng vẻ lại cô tịch, lẻ loi đến lạ thường. Giọng ông khàn đặc, như thể khói thuốc lá đã ám vào thanh quản của ông suốt mấy chục năm trời,
bào mòn đi cả sự trong trẻo vốn có. Đôi mắt ông mờ đục, nhưng lại sâu hun hút, như đang cố nhìn xuyên qua thực tại, dõi theo một điều gì đó không hiện hữu, một bóng hình từ quá khứ. Ông kể, ông cùng gia đình dọn vào chung cư này khoảng năm 2001. Lúc đó, những câu chuyện ma quái về tòa nhà chưa bị báo chí khai thác rầm rộ như sau này. Nhưng những người già cả, những cư dân cố cựu sống trong chung cư từ lâu, họ thì thầm với nhau, họ truyền tai nhau những lời cảnh báo, họ biết rõ nơi này không hề sạch sẽ, nơi này có vấn đề. Ban ngày, mọi thứ có vẻ vẫn bình thường. Trẻ con vẫn nô đùa, chạy nhảy rầm rầm ngoài hành lang. Tiếng cười nói, tiếng cãi và y ới của các gia đình vẫn vang vọng. Nhưng cứ đúng 11 giờ đêm, một sự thay đổi kỳ lạ lại diễn ra. Một sự im lặng bất thường, nặng nề bao trùm lấy toàn bộ không gian. Và rồi, tiếng bước chân bắt đầu. Không phải là tiếng giày da nặng nề, không phải tiếng dép lê loẹt quẹt, mà là tiếng lướt đi rất nhẹ nhàng, như thể có ai đó đang đi chân trần trên nền gạch lạnh. Tiếng bước chân ấy đều đặn, chậm rãi, như đang đi tuần, hoặc như đang tìm kiếm một thứ gì đó đã đánh mất. Tôi vẫn nhớ như in cái cách ông Kha rít một hơi thuốc dài, làn khói trắng đục quẩn quanh khuôn mặt khắc khổ của ông. Bàn tay ông run run, những ngón tay gầy guộc gõ nhẹ vào thành ly cà phê đá đã nguội ngắt. Ông kể lại cái đêm định mệnh ấy, cái đêm mà ông sẽ không bao giờ có thể quên được, dù cho có cố gắng đến mấy. Đêm ngày 15 tháng 5 năm 2003. Trời Sài Gòn hôm đó mưa như trút nước, một thứ mưa dầm dề, dai dẳng và buồn não đột, như khóc thương cho một điều gì đó sắp xảy ra. Tòa nhà chung cư đột ngột mất điện, chìm trong bóng tối đặc quánh. Vợ ông khi đó vừa mới sinh đứa con đầu lòng được vài tháng, thằng bé còn đỏ hỏn, đêm đó nó cứ khóc quấy không ngừng, như cảm nhận được một sự bất an nào đó đang bao trùm. Giữa tiếng mưa rơi lột đột trên mái tôn, tiếng sấm ì ầm xa xa, và tiếng khóc nhàm nhặt của con trẻ, ông Kha bỗng nghe thấy một tiếng gọi. Một tiếng gọi yếu ớt, thều thào, đầy tuyệt vọng, cứu tôi với. Tiếng gọi đó không rõ từ đâu, nhưng dường như nó vọng xuống từ tầng trên. Từ tầng 13, ông Kha, ban đầu, cũng như bao người khác, chỉ nghĩ đơn giản là nhà hàng xóm nào đó gặp chuyện không may, có người già đau ốm hoặc trẻ con té ngã. Với bản tính tốt bụng, ông không ngần ngại, vớ lấy cây đèn pin của kỹ, quyết định đi lên xem thử. Vừa mở cửa bước ra hành lang, một luồng khí lạnh lẽo, ẩm thấp ập thẳng vào người. Cái lạnh không phải của cơn mưa đêm, mà là một cái lạnh khác, một cái lạnh đến từ nơi sâu thẳm nào đó, khiến da gà ông nổi hết cả lên. Ông men theo cầu thang bộ, ánh đèn pin yếu ớt chỉ soi được một khoảng nhỏ trước mặt, những bậc thang rêu phong, trơn trượt. Ông leo lên tầng 13, hay đúng hơn là cái tầng không có số, cái tầng mà ai cũng ngầm hiểu là nơi không nên bén mảng tới. Khi gần đến chiếu nghị của tầng đó, tim ông bỗng dưng đập mạnh một cách bất thường, như có ai đó đang dùng tay bóp nghẹt lấy. Một bóng người đứng xình xỉnh ở cuối hành lang, nơi ánh sáng từ đèn đường hắt vào yếu ớt nhất. Một cô gái. Mái tóc dài, đen nhánh, xõa tung xuống vai, bước đẫm như vừa dầm mưa. Cô ta mặc một chiếc áo dài trắng, thứ màu trắng bạc phết, cũ kỹ của những thập niên trước. Cô ta quay lưng lại phía ông, người đứng im bất động giữa không gian tĩnh lặng đến rợn người. Xung quanh tối om, không một tiếng động, chỉ có tiếng tim đập thình thịch trong lòng ngực ông Kha. Ông cất tiếng gọi khe khẽ mấy lần, nhưng đáp lại ông chỉ là sự im lặng đến nghẹt thở. Ánh đèn tim rung rẩy trong tay ông lê tới chỗ cô gái, và rồi, cô ta từ từ, rất từ từ, quay mặt lại. Ông Kha ngừng lại, gương mặt vốn đã nhợt nhạt giờ lại càng thêm tái mét. Dù cho câu chuyện này ông đã kể đi kể lại không biết bao nhiêu lần, nhưng nỗi sợ hãi dường như vẫn còn nguyên vẹn, như mới xảy ra ngày hôm qua. Ông nói, cái khuôn mặt đó nó không có mắt. Hoàn toàn không có mắt. Chỉ là hai hốc sâu hoắm, đen ngòm, như bị ai đó dùng một vật sắc nhọn, tàn nhẫn khoét đổng đi đôi tròng mắt. Và từ hai cái hốc mắt khủng khiếp đó, máu tươi, thứ máu đỏ sẫm, vẫn đang không ngừng chảy ra, từng dòng, loang lổ cả một vạt áo dài trắng, tạo nên một hình ảnh ma quái và bi thương đến tột cùng. Ông Kha hét lên một tiếng thất thanh, không còn giữ được bình tĩnh nữa. Ông quay đầu chạy thục mạng xuống nhà, vấp ngã mấy lần trên bậc thang, nhưng nỗi sợ hãi còn lớn hơn cả cơn đau thể xác. Ông không dám một lần ngoảnh đầu nhìn lại. Mấy ngày sau đó, ông Kha lên một cơn sốt cao, mê man, nói sảng. Vợ ông kể lại,
Trong những cơn mê sảng triền miên ấy, ông cứ lặp đi lặp lại một câu duy nhất, giọng đầy hoảng loạn, đừng gọi tên tôi. Tuyệt đối đừng nhìn vào cái ô cửa sổ sáng đèn đó, chuyện này, nếu kể cho người ngoài nghe, mấy ai tin? Người ta sẽ nói ông yếu bóng vía, thần hồn nát thần tính, tưởng tượng ra những điều không có thật. Nhưng rồi, đúng 1 tháng sau cái đêm kinh hoàng đó, một bi kịch khác lại ập xuống chung cư 727, như để khẳng định rằng những gì ông Kha nhìn thấy không phải là ảo giác. Bà Sáu Nhung, một bà cụ gần 80 tuổi, sống một mình neo đơn ở tầng 5, đột ngột biến mất một cách bí ẩn. Bà Sáu, nghe đâu, thời còn trẻ đã từng làm tạp vụ cho khách sạn Crescent đây. Sau 5-7 năm, khi khách sạn được chuyển đổi thành chung cư, bà được chính quyền phân cho một căn hộ nhỏ xíu ở tầng 5. Bà sống lặng lẽ, khép kín, ít khi giao du với hàng xóm. Bà có một thói quen là hay cúng bái và không bao giờ mở cửa cho bất cứ ai sau 6 giờ tối. Người ta đã tìm kiếm bà khắp nơi, nhưng không thấy một dấu vết nào. Căn phòng của bà trống hoác, lạnh lẽo. Chỉ có một thứ duy nhất còn lại, một thứ khiến tất cả những người chứng kiến phải rùng mình, một dấu tay máu, còn khá mới, in hàng trên bức tường vàng ố, ngay cạnh ô cửa sổ hướng thẳng ra hành lang của tầng 13. Và từ lan can của tầng 5, có một vết máu kéo lê lết, ngoằn ngoèo, hướng thẳng lên phía tầng 13, rồi biến mất một cách bí ẩn vào bóng tối. Ông Kha kể, trước khi bà Sáu Nhung mất tích, bà từng gặp ông, dúi vào tay ông một nắm gạo rang trộn lẫn với muối hột. Bà dặn dò với giọng đầy nghiêm trọng, rằng nếu đêm hôm khuya khoắt, có nghe thấy ai đó gọi tên mình, thì tuyệt đối không được trả lời, mà hãy lấy nắm gạo muối này rải ra trước cửa, thì những thứ đó sẽ không theo mình được nữa. Cái đêm bà Sáu biến mất, cũng trớ trêu thay, lại là một đêm rằm. Trăng sáng vằng vặc, chiếu rọi xuống khoảng sân chung cư một thứ ánh sáng bàn bạc, ma mị. Khoảng hơn 2 giờ sáng, khi ông Kha đang chập chờn trong giấc ngủ, ông bỗng tỉnh giấc vì nghe thấy tiếng gọi. Một tiếng gọi yếu ớt, thều thào, vọng lên từ phía ống thoát nước của nhà vệ sinh. Giọng nói đó, không thể lẫn vào đâu được, chính là giọng của bà Sáu Nhung. Bà gọi tên ông, một cách khẩn thiết, ai oán, Kha ơi! Kha con ơi, lên đây cứu bác với! Cổ họng ông Kha như bị ai đó bóp nghẹt lại, ông muốn cất tiếng trả lời, muốn hỏi xem bà Sáu gặp chuyện gì, nhưng lời dặn dò đầy ám ảnh của bà Sáu trước đó lại văng vẳng bên tai, tuyệt đối đừng trả lời. Ông nằm im thiên thiết trên giường, tim đập như muốn vỡ tung lồng ngực. Nhưng tiếng gọi đó không vì thế mà dừng lại, ngược lại, nó ngày một gần hơn, đỏ hơn, như thể bà Sáu đang ghé sát vào tai ông mà thì thầm, nài nỉ. Tôi đã từng tự hỏi rất nhiều lần, nếu như lúc đó ông Kha không giữ được bình tĩnh, nếu như ông ấy cất tiếng trả lời, thì chuyện gì sẽ xảy ra? Liệu có phải ông ấy cũng sẽ chung một số phận bi thảm với bà Sáu Nhung, biến mất không một dấu vết? Hay đó chỉ là một trò đùa ác ý của những thế lực vô hình, một sự thử thách đối với lòng can đảm và sự tỉnh táo của con người? Ai mà biết được sự thật là gì chứ? Chỉ biết rằng, sau cái đêm định mệnh đó, dù gia đình ông Kha đã cố gắng chuyển đi nơi khác, sống ở một quận xa xôi, cách xa cái chung cư 727 quái ác đó, nhưng mỗi đêm rằm, ông vẫn nghe thấy tiếng gọi não nề, ai oán ấy. Kha ơi cứu tôi vẫn chưa đi được đâu. Và kỳ lạ hơn nữa, ánh đèn từ ô cửa sổ phòng ngủ của ông, dù đã được khóa chặt then cài, vẫn tự động bật sáng vào đúng cái giờ đó, nhìn thẳng về hướng của tầng 13 xưa cũ. Ông nói, có những đêm, ông thấy một bóng người phụ nữ đứng bất động ở đó, mái tóc dài xõa xuống che gần hết khuôn mặt. Mãi cho đến một đêm, khi ông cố gắng nhìn kỹ hơn, ông mới nhận ra một chi tiết kinh hoàng, sau lưng cái bóng người đó, chiếc áo dài trắng đã nhốn đầy những vệt máu loang lổ, và trên phần ghế lộ ra, có 4 vết móng tay dài, sắc nhọn, cào sâu vào da thịt, máu tươi vẫn còn đang rỉ ra, từng giọt một, nhỏ xuống nền nhà lạnh lẽo. Rồi đến câu chuyện của anh Hùng, một kỹ sư điện nước, người đã từng có một khoảng thời gian làm việc tại bộ phận bảo trì của chung cư 727, từ năm 1998 đến năm 2005. Anh ta, cũng như bao người khác, cũng có những trải nghiệm không thể nào quên, những ký ức ám ảnh gắn liền với cái tầng không số đó. Anh kể, có một lần, vào khoảng năm 2002, hệ thống điện ở tầng 12 gặp sự cố, đèn đóm chập chờn, lúc sáng lúc tối. Với trách nhiệm của mình, anh Hùng quyết định phải lên tầng 13 để kiểm tra nguồn điện tổng. Vừa bước chân ra khỏi thang máy ở tầng 12, định men theo cầu thang bộ lên tầng trên,
một luồng khí lạnh lẽo đến rợn người đã ập tới, bao trùm lấy toàn bộ cơ thể anh, dù khi đó đang là giữa mùa hè Sài Gòn oi ả, nóng nực. Anh cố trấn tĩnh, bước vào hành lang của tầng 13. Không một bóng người, không một tiếng động, chỉ có mùi ẩm mốc, hôi hám sộc thẳng vào mũi. Trong căn phòng kỹ thuật chính, trên chiếc bàn làm việc của kỹ phủ đầy một lớp bụi dày, anh Hùng tình cờ phát hiện ra một cuốn sổ ghi chép đã nhàu nát. Tò mò, anh lật dở từng trang. Bên trong là những dòng ghi chép về các sự cố điện nước đã xảy ra trong tòa nhà. Nhưng xen kẽ vào đó là những sự kiện kỳ lạ, những hiện tượng không thể nào giải thích được bằng logic thông thường. Ngày 15 tháng 5 năm 1999, toàn bộ đèn hành lang tầng 13 tự động bật sáng vào lúc 3 giờ 00 sáng, không có ai điều khiển. Ngày 2 tháng 11 năm 2000, nghe thấy tiếng nước chảy rất mạnh trong phòng kỹ thuật tầng 13, nhưng khi kiểm tra thì không phát hiện bất kỳ chỗ nào bị rò rỉ. Ngày 23 tháng 5 năm 2001, toàn bộ hệ thống điện của tầng 13 bị ngắt đột ngột, không rõ nguyên nhân, sau đó tự hoạt động lại sau khoảng 15 phút. Nhưng điều khiến anh Hùng thực sự kinh hãi là ở cuối mỗi trang ghi chép về những sự kiện kỳ lạ đó, đều có một chữ ký nguệch ngoạc. Kỹ sư HTH. Anh Hùng cố gắng lục lọi trong trí nhớ của mình, rồi hỏi thăm các đồng nghiệp khác trong đội bảo trì, nhưng không một ai biết có vị kỹ sư nào mang tên viết tắt như vậy đang làm việc tại chung cư. Chỉ có một người bác lớn tuổi trong đội, sau một hồi đăm chiêu suy nghĩ, mới sực nhớ ra, đằng trước đây, rất lâu rồi, cũng phải gần 20 năm về trước, có một vị kỹ sư tên là Hùng Thế Huy. Đúng vậy, chính là cha tôi đã không may qua đời trong một tai nạn điện dệt thảm khốc tại chính cái tầng 13 oan nghiệt này vào năm 1985. Thế nhưng, những dòng ghi chép trong cuốn sổ tay bí ẩn kia lại bắt đầu từ năm 1990, tức là 5 năm sau khi cha tôi đã ly trần. Vậy thì, ai là người đã viết những dòng chữ đó? Có phải là hồn ma của cha tôi vẫn còn lẩn khuất nơi đây, vẫn tiếp tục công việc dang dở của mình? Hay là một thực thể nào đó, một thế lực siêu nhiên nào đó đang cố tình mượn danh của ông để làm một điều gì đó mà người sống không thể hiểu được? Từ sau cái ngày định mệnh đó, anh Hùng không bao giờ dám một mình bén mảng lên tầng 13 nữa, dù cho có bất cứ sự cố nào xảy ra. Nỗi sợ hãi đã ăn sâu vào trong tâm trí anh. Còn Lan thì sao? Cô gái trẻ từng cùng mẹ chuyển đến sống ở căn phòng 12D2 của chung cư vào đầu năm 2002, ngày sau khi cha cô đụng một qua đời. Căn hộ nhỏ, cũ kỹ, tường vôi bong tróc, nhưng giá thuê lại khá rẻ, phù hợp với hoàn cảnh khó khăn của hai mẹ con lúc bấy giờ. Mẹ cô nói, chỉ ở tạm vài năm, rồi khi nào kinh tế khá hơn sẽ tìm một nơi khác tốt hơn. Nhưng có những thứ, một khi đã trót dính vào, thì không dễ gì có thể rời đi được, không đơn giản như người ta vẫn thường tưởng. Lúc đó, Lan đang học năm cuối đại học, thường xuyên phải đi học thêm, làm thêm, nên hay về nhà rất trễ. Cô kể, có một lần, thang máy của chung cư bị hỏng, cô đành phải cuốc bộ lên căn hộ của mình ở tầng 12. Khi gần lên đến nơi, cô bỗng nghe thấy có tiếng bước chân rất nhẹ nhàng ở phía trên, ngày chiếu nghỉ của tầng 13. Rõ ràng đó là tiếng bước chân người, chứ không phải tiếng chuột bò chạy lục đục. Không gian tối om, chỉ có chút ánh sáng yếu ớt từ ngọn đèn thoát hiểm màu xanh hắt ra. Nhưng cô vẫn kịp nhìn thấy một bóng đen mờ ảo, hình dáng một người phụ nữ với mái tóc dài xõa xuống, đứng lặng lẽ bất động bên lan can, như đang nhìn xuống khoảng không vô định bên dưới. Lan hoảng hô vơ, vội chớp mắt mấy cái, thì cái bóng đen đó đã biến mất như chưa từng tồn tại. Cô sợ hãi, nhưng không dám kể lại chuyện này với mẹ, sợ mẹ cô lo lắng. Nhưng rồi, cái đêm ngày 15 tháng 5 năm đó, một đêm mà Lan sẽ không bao giờ có thể quên được. Lại là ngày 15 tháng 5. Một sự trùng hợp kỳ lạ, hay là một dấu hiệu, một lời nhắc nhở từ cõi vô hình. Đêm đó, cả khu chung cư lại chìm trong bóng tối do mất điện đột ngột. Lan cảm thấy ngột ngạt, khó thở, nên cô ra ban công đứng hóng chút gió trời. Bất chợt, cô nhìn thấy căn hộ ở phía đối diện, phòng 12H3, có ánh sáng chập chờn, leo lét như ánh nến. Ban đầu, cô chỉ nghĩ đơn giản là nhà đó họ bật đèn sạc dự phòng. Nhưng rồi, một sự việc kỳ quái đã xảy ra khiến tim cô như ngừng đập. Cánh cửa ban công của căn phòng đó, vốn đang đóng kín, bỗng dưng từ từ, chẽo kẹt mở ra, dù cho bên ngoài trời hoàn toàn lặng gió. Một người đàn ông từ trong bóng tối bước ra, mặc bộ đồng phục của công nhân điện lực đã cũ sờn, khuôn mặt không nhìn rõ được. Ông ta đứng đó một lúc,
nhìn đăm đăm về phía hành lang tối om, rồi từ từ ngẩng đầu lên, nhìn thẳng về phía Lan, đôi mắt như xoáy sâu vào tâm trí cô. Lan hét lên một tiếng rồi vội vàng quay người chạy vào nhà, đóng sầm cửa ban công lại. Tim cô đập thình thịch. Và khi cô vô tình nhìn vào tấm gương lớn treo trên tường, cô thấy rõ mồn một dấu tay mờ ảo, nhấp nháp, in hằn trên tấm kính lạnh ngắt, như thể có ai đó, từ bên ngoài, vừa mới áp tay lên đó. Sáng hôm sau, khi Lan kể lại toàn bộ sự việc cho mẹ nghe, bà cụ đã tái mét mặt mày. Bà run rẩy lục lọi trong đống giấy tờ của Kỳ cất trong tủ, rồi đưa cho Lan xem một tờ báo đã nhầu nát, ố vàng, được xuất bản từ năm 1985. Đó là một bài báo đưa tin về cái chết thảm thương của kỹ sư Hùng Thế Huy, cha của tôi, người đã bị điện giật tử vong ngay tại tầng 13 của chung cư này. Cái đêm kinh hoàng mà Lan vừa trải qua, trớ trêu thay, lại chính là ngày kỷ niệm 17 năm ngày cha tôi qua đời. Từ đó trở đi, mỗi năm, cứ đến đúng cái ngày giỗ của cha tôi, Lan lại nghe thấy tiếng gõ cửa. 3 tiếng gõ cửa đều đặn, vang lên vào đúng 2 giờ 17 phút sáng. Luôn luôn là 3 tiếng, không hơn, không kém. Nếu cô im lặng, không lên tiếng, thì tiếng gõ cửa sẽ tự động ngừng lại. Nhưng có một lần duy nhất, vì quá sợ hãi và tò mò, cô đã lỡ miệng cất tiếng hỏi, ai đó? Sáng hôm sau, khi tỉnh dậy, cô phát hiện trên lòng bàn tay của mình xuất hiện 3 dấu bấm tím bầm, hằn sâu vào da thịt, y như dấu móng tay của ai đó đã cào cấu. Bác sĩ cũng không tài nào giải thích được nguyên nhân của những vết bầm kỳ lạ đó. Những câu chuyện đó, chúng không còn là những lời đồn thổi vu vơ nữa. Chúng như những mảnh thủy tinh vỡ, sắc nhọn, găm sâu vào tâm trí tôi, cứa vào từng thớ thịt, khiến vết thương lòng bao năm qua lại một lần nữa rỉ máu. Cha tôi, Hùng Thế Huy. Một cái tên mà tôi đã cố gắng chôn chặt trong ký ức, nhưng giờ đây, nó lại trỗi dậy, mạnh mẽ và ám ảnh hơn bao giờ hết. Người ta nói, ông chết vì tai nạn điện trong lúc làm nhiệm vụ. Một cái chết đơn giản, dễ hiểu. Nhưng trong hồ sơ bệnh án mà tôi đã phải rất vất vả mới có được, lại chỉ ghi vỏn vẹn mấy chữ lạnh lùng, vô cảm, tử vong do nhồi máu cơ tim đột ngột. Một kết luận quá mơ hồ, quá chung chung cho một cái chết đầy bất thường và nhiều uẩn khúc như vậy. Khi cha tôi mất, tôi mới chỉ là một thằng bé 12 tuổi, ngơ ngác trước nỗi đau quá lớn. Mẹ tôi, bà Liên, một người phụ nữ vốn mạnh mẽ, đã suy sụp hoàn toàn. Ngay sau tang lễ của cha, bà đã vội vàng bán căn nhà kỷ niệm, bỏ công việc ổn định ở thành phố, đưa tôi vào một vùng quê hẻo lánh, và nghiêm cấm tôi không bao giờ được nhắc lại cái tên 727 Trần Hưng Đạo thêm một lần nào nữa. Tại sao? Nỗi sợ hãi nào, bí mật nào đã khiến mẹ tôi phải có một quyết định đột ngột và khó hiểu đến như vậy? Suốt gần 3 thập kỷ trôi qua, câu hỏi đó vẫn luôn lẩn vẩn trong đầu tôi, dày vào tâm trí tôi, không cho tôi một phút giây bình yên, mãi cho đến năm 2021, khi tình cờ đọc được một bài báo trên mạng, nhắc lại những lời đồn thổi về cái chung cư 727 bị ma ám, về những nghi lễ yểm bùa trấn trạch đồn đận, thì những ký ức tuổi thơ tưởng chừng đã ngủ quên bỗng dưng bùa về, đỏ mồn một. Một sự thôi thúc mãnh liệt trỗi dậy trong tôi. Tôi quyết định, tôi phải quay trở lại nơi đó. Tôi phải tìm cho ra sự thật đằng sau cái chết của cha tôi, dù cho có phải đối mặt với bất cứ điều gì đi chăng nữa. Dù cho khu chung cư đó đã bị giải tỏa phần lớn, những bức tường đã đổ nát, nhưng nền móng cũ kỹ vẫn còn đó, và tôi tin rằng, những ám ảnh, những oan hồn vẫn chưa hề tan biến, chúng vẫn còn lẩn khuất đâu đó, chờ đợi một sự giải thoát. Và rồi, như một sự sắp đặt của số phận, tôi đã gặp được ông Kha. Chúng tôi đã ngồi với nhau suốt 3 đêm liền, trong một quán nước nhỏ ven đường. Ông đã kể lại cho tôi nghe chi tiết hơn về cái đêm ngày 15 tháng 5 năm 2003 kinh hoàng đó. Cái đêm ông tận mắt nhìn thấy một bóng người mặc đồng phục công nhân điện lực đứng bất động ở hành lang tầng 13. Lời kể của ông, sau gần 20 năm, vẫn không hề thay đổi, vẫn trùng khớp một cách kỳ lạ với những lời mà mẹ tôi thường thì thầm trong những cơn ác mộng triền miên của bà. Không được để Huy biết, họ vẫn còn ở đó, họ vẫn chưa đi đâu. Tôi lao vào cuộc tìm kiếm như một kẻ điên. Tôi tìm lại những bản đồ cũ, những sơ đồ thiết kế hệ thống điện nước của tòa nhà. Sau nhiều lần năn nỉ, thuyết phục, cuối cùng, một vị cán bộ lớn tuổi làm việc tại phòng lưu trữ của ban quản lý đô thị quận 5, có lẽ vì cảm thương cho hoàn cảnh của tôi, hoặc cũng có thể vì một lý do nào đó khác, đã đồng ý cho tôi xem bản thiết kế gốc của khách sạn President. Tầng 13, đúng như những lời đồn đại mà tôi đã được nghe,
thực chất là một tầng kỹ thuật, không được chia thành các căn hộ để ở, mà chỉ dùng để vận hành hệ thống điện, nước và hệ thống bơm của toàn bộ tòa nhà. Nhưng, ở một góc khuất của bản vẽ, có một dòng ghi chú nhỏ được viết bằng tay, nét chữ đã hơi nhòe đi theo năm tháng, phòng bảo trì phụ, không khóa. Điều kỳ lạ là, theo tiêu chuẩn thiết kế của thời đó, một tầng kỹ thuật như vậy thường chỉ cần một phòng vận hành chính là đủ. Vậy tại sao lại có thêm một phòng bảo trì phụ? Và người kỹ sư duy nhất được ghi tên phụ trách tại khu vực đó, không ai khác, chính là Hùng Thế Huy, cha của tôi. Vị cán bộ già nhìn tôi với ánh mắt ái ngại, rồi thở dài. Thật ra, sau khi ông Huy mất, cái phòng đó tụi tôi đã cho niêm phong lại luôn. Dây điện ở đó cũng mấy lần bị chập cháy một cách khó hiểu, nhưng mỗi lần mời thợ lên sửa, ai cũng lắc đầu từ chối, không dám bước vào. Tại sao ư? Ông kể, vì mỗi lần có ai đó lấy hết can đảm bước chân vào căn phòng đó, thì đèn pin mang theo tự nhiên tắt ngúm, nhiệt độ trong phòng tụt xuống một cách đột ngột, và trên bức tường đối diện cửa ra vào, vẫn còn đó một mảng tường ấm khói đen kịt, tạo thành hình dáng một người đàn ông đang cúi gập người xuống, như thể đang cố gắng chạm tay vào bảng điều khiển điện. Không ai có thể lau sạch được cái vết ấm khói kỳ quái đó. Dù có dùng những loại thuốc tẩy mạnh nhất, hay thậm chí là sơn đi sơn lại nhiều lớp, thì chỉ vài ngày sau, cái bóng đen hình người ấy lại từ từ hiện ra, như một lời thách thức, một sự hiện diện không thể chối bỏ. Rồi ông còn nói thêm một điều khiến tôi thực sự lạnh sống lưng. Trong cuốn sổ ghi nhận lịch sử bảo trì của tòa nhà, không hiểu vì sao, vẫn còn tên của ông Huy được hệ thống máy tính tự động in ra trong nhật ký làm việc của năm 2003, dù cho cái hệ thống máy in đó đã bị trút điện và ngưng hoạt động từ năm 2001 rồi. Tôi biết, tôi phải tìm cho ra ông Tám Bửu, người bảo vệ đã trực ca đêm mà cha tôi gặp nạn. Sau nhiều ngày dò hỏi, cuối cùng tôi cũng tìm được địa chỉ của ông. Căn nhà nhỏ của ông nằm sâu hút trong một con hẻm ngoằn ngoèo trên đường Nguyễn Trãi, không gian chật hẹp, ẩm thấp, và luôn phảng phất một mùi thuốc bắc nồng nồng xen lẫn với mùi nhang khói cũ kỹ. Vừa bước vào nhà, tôi đã cảm thấy một sự lạnh lẽo khác thường, không phải cái lạnh của thời tiết, mà là một cái lạnh len lỏi từ bên trong. Trên chiếc bàn thờ nhỏ đặt ở góc nhà, có một tấm ảnh chân dung đã ố vàng của cha tôi. Ông Tám nói, ông đã để tấm ảnh đó ở đó gần 40 năm nay, không dám cất đi, cũng không dám thay mới. Ông không hề vòng vo, né tránh. Ông kể lại rành rọt từng chi tiết của cái đêm định mệnh đó, cái đêm mà cha tôi mãi mãi không trở về. Trời hôm đó không mưa, nhưng gió lại rít lên từng hồi ghê rợn qua những khe cửa, như tiếng ai oán, hờn trách. Khoảng hơn 2 giờ sáng, toàn bộ tòa nhà chung cư đột ngột bị mất điện. Ông Tám đang đi kiểm tra hệ thống cầu giao tổng, thì bỗng dưng nhìn thấy có một ánh đèn pin le lói, yếu ớt hắt ra từ phía tầng kỹ thuật. Điều đáng nói là, cái tầng đó, theo quy định của ban quản lý, sau 6 giờ tối là phải khóa trái cửa, không ai được phép lên đó nữa. Với trách nhiệm của mình, ông Tám vội vàng leo lên kiểm tra. Khi đến nơi, ông thấy cánh cửa của căn phòng bảo trì phụ chỉ khép hờ, không khóa. Ông cất tiếng gọi lớn, anh Huy ơi, có phải anh ở trên đó không? Anh đang làm gì trên đó vào giờ này vậy? Đáp lại ông chỉ là sự im lặng đến rợn người. Ông đẩy nhẹ cánh cửa bước vào. Cha tôi đang đứng đó, quay lưng lại phía ông, tay vẫn cầm khư khư cây mỏ lết, đang loay hoay chỉnh sửa cái gì đó trên bảng điều khiển điện. Nhưng điều khiến ông Tám kinh hoàng, suýt nữa thì ngã quỵ, là đèn điện bên trong căn phòng đó vẫn sáng trưng, một thứ ánh sáng trắng nhờ nhờ, ma quái, như thể nó có một nguồn cung cấp năng lượng riêng biệt, hoàn toàn độc lập với hệ thống điện của cả tòa nhà đang chìm trong bóng tối. Ông Tám cố gắng giữ bình tĩnh, lên tiếng khuyên cha tôi nên về nghỉ ngơi, có chuyện gì thì đã sáng mai hãy xử lý tiếp. Cha tôi vẫn không quay đầu lại, chỉ buông một câu nói lạnh gáy, một câu nói mà ông Tám sẽ không bao giờ có thể quên được, tụi nó chưa cho tao đi. Cái tầng này nó vẫn chưa xong đâu. Vừa dứt lời, toàn bộ đèn trong phòng vụt tắt. Ông Tám hoảng hốt bật vội cây đèn pin mang theo, ánh sáng yếu ớt chiếu tới chỗ cha tôi vừa đứng, nhưng giờ đây, ở đó không còn một bóng người. Cha tôi đã biến mất như chưa từng tồn tại. Chỉ có cây mỏ lết bằng kim loại vẫn còn nằm chõng chơ trên sàn nhà, kêu một tiếng loảng xoảng khô khốc khi ông Tám vô tình đá phải. Sáng sớm hôm sau, người ta tìm thấy xác của cha tôi ở cuối hành lang của tầng 13, nằm úp mặt xuống sàn, bàn tay vẫn còn lạnh ngắt như vừa mới nhúng vào nước đá. Không một ai có thể giải thích được tại sao xác của cha tôi lại nằm ở ngoài hành lang, cách xa căn phòng kỹ thuật một đoạn,
chứ không phải là ở ngay tại hiện trường tai nạn điện như người ta vẫn thường nghĩ. Cũng không một ai có thể trả lời được câu hỏi tại sao cha tôi, một người vốn rất cẩn thận và tuân thủ kỷ luật, lại tự ý đi lên cái tầng kỹ thuật đó vào lúc nửa đêm, khi đã kết thúc ca trực của mình từ lâu. Ông Tám Bửu nhìn tôi, đôi mắt già nua, mờ đục của ông ánh lên một nỗi sợ hãi cố hữu, một nỗi ám ảnh đã theo ông suốt bao nhiêu năm qua. Rồi ông khập khiễng đứng dậy, đi vào phía trong buồng, một lúc sau mang ra một cuộn băng cassette cũ kỹ, đã bám đầy bụi. Tôi chưa bao giờ dám đưa cái này cho bất cứ ai xem hay nha. Nhưng nếu chú thực sự là con của anh Huy, thì chú cứ cầm lấy mà nghe đi. Chứ tôi thì tôi không dám nghe lại nó thêm một lần nào nữa đâu, đầu óc tôi như muốn nổ tung. Những gì tôi vừa nghe được, đó quá sức tưởng tượng. Rõ ràng đã có một điều gì đó khủng khiếp xảy ra với cha tôi vào cái đêm định mệnh đó, không thể nào chỉ là một tai nạn lao động thông thường được. Căn phòng kỹ thuật phụ đó, nó không đơn thuần chỉ là nơi để điều phối hệ thống điện nước của tòa nhà. Nó là một cái bẫy, một cánh cổng dẫn đến một thế giới khác, một thế giới đầy rẫy những oán hận và hiểm nguy. Tối hôm đó, tôi đã nghe đi nghe lại đoạn băng ghi âm đó không biết bao nhiêu lần. Khi tôi cố gắng thu chậm lại ở đoạn cuối cùng, tôi phát hiện ra một âm thanh kỳ lạ, một âm thanh như có ai đó đã dùng ngón tay gõ 3 tiếng vào micro của máy ghi âm. 3 tiếng gõ rất đều đặn, khô khốc và đầy ám ảnh. Đó cũng chính là 3 tiếng gõ cửa mà cô Lan, người từng sống ở tầng 12, đã nghe thấy vào đúng cái đêm giỗ của cha tôi hàng năm. Một sự quyết tâm cháy bỏng bùng lên trong tôi. Tôi quyết định phải trở lại cái tòa nhà cũ kỹ đó, vào đúng cái đêm 15 tháng đó, cái đêm trăng tròn vành vạnh theo lịch âm. Cả khu chung cư 727 giờ đây chỉ còn là một bộ khung bê tông cốt thép trơ trọi, gãy gập, vài mảng tường vôi vữa loang lỗ, bong tróc, trông như một con quái vật khổng lồ đang hấp hối. Nhưng kỳ lạ thay, cái tầng kỹ thuật ở trên cùng, nơi cha tôi đã ngã xuống, vẫn chưa bị tháo dỡ hoàn toàn, nó vẫn còn đó, như thể có một lực lượng siêu nhiên nào đó đang cố tình níu giữ nó lại, không cho ai phá hủy. Tôi mang theo bên mình cây đèn pin có độ sáng cực mạnh, cuốn sổ tay cũ của cha, và cuộn băng cassette giờ đây đã được tôi chuyển sang định dạng file megapixel 3 trong điện thoại. Tôi bật chế độ ghi âm của điện thoại lên, đeo tai nghe vào. 3 tiếng gõ cửa bí ẩn lại một lần nữa lặp lại trong đầu tôi, rõ ràng đến từng chi tiết. Cầu thang bộ dẫn lên tầng kỹ thuật vẫn còn đó, dù đã hoang gỉ và ọp ẹp. Trên bức tường cạnh cầu thang, có ai đó đã dùng sơn đỏ viết lên một dòng chữ cảnh báo ghê rợn: dừng lại. Nguy hiểm chết người, nhưng tôi không thể dừng lại. Có một sức mạnh vô hình nào đó đang thôi thúc tôi phải tiếp tục tiến lên. Cánh cửa của căn phòng bảo trì phụ, đúng như lời ông Tám Bửu đã mô tả, không hề bị khóa. Tôi hít một hơi thật sâu, rồi khẽ đẩy nhẹ. Cánh cửa gỗ mục nát rít lên một tiếng ken két não nề, như tiếng thở dài của một người sắp chết, rồi từ từ hé mở. Một luồng không khí lạnh lẽo, khô khốc và một sự tĩnh lặng đến nghẹt thở ập thẳng vào mặt tôi, như thể căn phòng này chưa từng có dấu chân người sống nào đặt vào đây suốt hàng chục năm qua. Ánh đèn pin cực mạnh của tôi chiếu rọi vào bên trong. Vết ám khói hình người trên bức tường đối diện vẫn còn đó, nhưng dường như nó còn trở nên rõ nét hơn, sắc lẹm hơn, như thể nó vừa mới được vẽ lại vào đêm hôm qua. Tôi từ từ tiến lại gần, đồn ngồi xuống đúng cái vị trí mà cha tôi được cho là đã ngã xuống năm xưa, đặt chiếc máy ghi âm của điện thoại lên sàn nhà. Nước mắt tôi bắt đầu trào ra, không thể kìm nén được nữa. Tôi run run lấy từ trong túi áo ra bức thư mà cha tôi đã viết dở trong cuốn sổ công tác của ông vào năm 1985, nét chữ nguệch ngoạc, đun đẩy, bị cắt ngang một cách đột ngột bởi một vết mực đã nhòe đi. Ngày 14 tháng, họ đã bảo tôi rằng tôi không được phép dừng lại. Hình như ở dưới cái tầng này, có một thứ gì đó không thuộc về thế giới của chúng ta. Tôi đã nghe thấy tiếng gọi, nhưng đó không phải là giọng của con người. Đúng vào cái khoảnh khắc tôi đọc xong dòng chữ đó, chiếc điện thoại di động của tôi bỗng dưng chớp tắt liên tục mấy lần, dù cho pin vẫn còn đầy hơn 80%. Và rồi, từ chính bên trong căn phòng này, có tiếng gõ 3 lần vang lên. Không phải là tiếng gõ từ bức tường, cũng không phải là tiếng gõ từ chiếc máy ghi âm mà tôi để trên sàn, mà là tiếng gõ phát ra từ chính ngay dưới nền nhà, ngay dưới chân của tôi. Tôi hoảng hô sen bật đứng dậy, toàn bộ cơ thể như bị đông cứng lại. Ánh đèn tin trong tay tôi bắt đầu mờ dần, chập chờn, như thể có một thứ gì đó vô hình đang hút cạn nguồn năng lượng của nó. Tôi từ từ lùi lại phía cửa ra vào.
Ngay khi tôi sắp bước ra khỏi căn phòng quái ác đó, đôi tai nghe vẫn còn đang đeo trên tai tôi, và tôi đã nghe thấy rất rõ ràng một giọng đàn ông trầm ấm, quen thuộc, thì thầm ngay bên tai tôi. Đó chính là giọng của cha tôi. Huyền à con trai, cuối cùng con cũng đã tới rồi sao? Ba vẫn còn ở đây, nhưng ba không ở đây một mình đâu con ạ. Tôi không còn giữ được bình tĩnh nữa. Tôi hét lên một tiếng rồi lao đầu chạy xuống cầu thang, trượt chân ngã mấy bậc liền. Trước khi ý thức của tôi chìm dần vào bóng tối, tôi vẫn còn kịp nhìn thấy ở góc cuối của hành lang, một bóng người đàn ông mặc bộ quần áo công nhân cũ kỹ, đứng quay lưng lại phía tôi. Đứng đó rất lâu, không hề cử động, như một bức tượng ma quái giữa màn đêm. Khi tôi tỉnh lại, tôi thấy mình đang nằm trên một chiếc giường bệnh trắng toát, mùi thuốc sát trùng nồng nặc xộc vào mũi. Vết thương trên người tôi không quá nặng, chỉ là vài vết trầy xước và bầm tím. Nhưng trong túi áo khoác của tôi, bên cạnh chiếc điện thoại đã hết pin và cuốn sổ tay cũ của cha, tôi phát hiện ra có thêm một vật lạ. Một mảnh dây đồng nhỏ đã bị cháy xém một phần, được ai đó uốn con một cách khéo léo thành hình chữ H, chữ cái đầu tiên trong tên của cha tôi. Không một ai, kể cả các y tá đã chăm sóc cho tôi, biết được mảnh dây đồng đó từ đâu ra. Họ khẳng định rằng khi tôi được đưa vào bệnh viện, túi áo của tôi hoàn toàn trống rỗng, không có bất cứ vật gì khác ngoài những thứ tôi thường mang theo. Tôi nắm chặt mảnh dây đồng trong lòng bàn tay, cảm nhận hơi ấm kỳ lạ tỏa ra từ nó, tim tôi đập loạn xạ. Có lẽ nào, tôi không chỉ đơn thuần là gặp lại được hình bóng của cha tôi, mà tôi còn đang chạm vào một phần ký ức chưa từng được ghi lại, một phần sự thật kinh hoàng đang chờ đợi tôi gọi đúng tên để nó có thể hiện hình. 3 tuần sau cái đêm kinh hoàng đó, sau khi sức khỏe đã dần hồi phục, tôi quyết định quay trở lại Ủy ban phường 1, quận 5. Lần này, mục tiêu của tôi không phải là những tập hồ sơ kỹ thuật khô khan nữa, mà là những tấm bản đồ địa chính gốc của khu đất từng là khách sạn President, những tài liệu được lập từ thời trước năm 1975. Tôi không thể ngờ được rằng, trong một cuốn hồ sơ lưu trữ đã cũ nát, bạc màu theo thời gian, tôi lại tìm thấy được một thứ đã thay đổi hoàn toàn góc nhìn của tôi, không chỉ về cái chết bí ẩn của cha tôi, mà còn về toàn bộ sự tồn tại của cái chung cư 727 oan nghiệt đó. Ở trang thứ 9 của tập hồ sơ là một bản về thiết kế chi tiết của khách sạn do một kiến trúc sư người Pháp danh tiếng ký tên vào năm 1962. Trong bản vẽ đó, tôi kinh ngạc phát hiện ra rằng cái tầng kỹ thuật mà mọi người vẫn thường nhắc tới, nó không hề nằm ở trên cùng của tòa nhà như hiện tại, mà nó lại được thiết kế nằm sâu dưới lòng đất. Một tầng hầm rất lớn, được ghi chú bằng tiếng Pháp là Chamber de Stabilité Énergétique, có thể tạm dịch là phòng ổn định năng lượng. Nhưng rồi, đến năm 1966, khi khách sạn này được chính quyền Mỹ trưng dụng để làm một trạm hậu cần bí mật cho quân đội của họ, thì toàn bộ tầng hầm này đã bị lấp lại một cách vội vàng. Toàn bộ hệ thống kỹ thuật phức tạp sau đó đã được di dời lên tầng 13, tầng cao nhất của tòa nhà. Lý do cho sự thay đổi đột ngột này là gì? Một dòng ghi chú ngắn gọn, được viết tay cẩu thả bằng tiếng Anh ở cuối trang, đã hé lộ một phần sự thật. To unstable. Constant movement south report at night below can stop. Several Vietnamese emloquably. Again read for the location of all critical electric and water system to open level immediately. Quá bất ổn. Liên tục nghe thấy tiếng động di chuyển vào ban đêm do nhân viên địa phương báo cáo. Một vài nhân viên người Việt đã nghỉ việc đột ngột. Yêu cầu khẩn cấp di dời toàn bộ hệ thống điện nước quan trọng lên tầng trên ngay lập tức, và ở dưới cùng của trang giấy, có một dòng chữ khác bị ai đó cố tình bôi đen một phần, nhưng tôi vẫn cố gắng đọc được những từ còn sót lại. Confirm paranormal presence support, recom immediate interventi, no further official action to be taken. Nghi ngờ có sự hiện diện siêu nhiên không xác định, đề nghị can thiệp ngay lập tức của thầy tu, không có hành động chính thức nào được thực hiện thêm. Tôi mang theo bản sao của những tài liệu chấn động này đến gặp thầy Nhiêm, một vị cao nhân ẩn dật, người được cho là có kiến thức uyên thâm về phong thủy cổ truyền và những bí thuật tâm linh. Thầy Nhiêm từng là một thành viên cốt cán của một nhóm nghiên cứu địa khí và năng lượng siêu hình nổi tiếng trước năm 1975. Vừa nhìn thấy những bản vẽ và dòng ghi chú mà tôi đưa, đôi mắt vốn luôn tinh anh của thầy bỗng nheo lại một cách đầy ưu tư. Cậu có biết không? Cái tòa nhà này, ngay từ khi khởi công, nó đã được xây dựng ngược lại với hướng của Long Mạch rồi. Trục đường Trần Hưng Đạo này, nó cắt ngang một phần của con đường tụ khí cổ xưa, rất quan trọng của đất Sài Gòn gia đình. Mà cái vị trí xây dựng khách sạn, nó lại nằm trúng ngay trên một cái gò thiên cổ, một nơi mà theo cổ thư ghi lại là có rất nhiều âm khí hội tụ.
Xây dựng một công trình đồ sộ, bề thế ở một nơi như vậy, chẳng khác nào là đang cố tình trấn yểm lên một vùng đất vốn đã cực kỳ âm thịnh. Việc họ quyết định chuyển toàn bộ tầng kỹ thuật lên tầng 13 sau này, có lẽ cũng là một nỗ lực để tránh phải đối đầu một cách trực tiếp với cái tầng hầm âm khí nặng nề ở bên dưới. Nhưng trớ trêu thay, tầng 13, bản thân nó đã là một con số cực kỳ tối kỵ trong quan niệm của cả phương Đông lẫn phương Tây. Mà cậu có biết điều gì còn trùng hợp một cách đáng sợ hơn nữa không? Cái tầng 13 của khách sạn Thesindel đó, vị trí của nó lại hoàn toàn trùng khớp, trúng ngay vào đỉnh của cái gò thiên cổ kỷ kia. Cho dù có không cắt đứt long mạch đi chăng nữa, thì nó cũng đã vô tình chắn mất con đường lưu thông của sinh khí. Những nơi có địa thế hung hiểm như vậy, tuyệt đối không phải là nơi mà người sống có thể ở lâu dài được. Những lời nói của thầy Nghiêm như những nhát búa tạ giáng mạnh vào tâm trí tôi. Mọi thứ dường như ngày càng trở nên phức tạp và đáng sợ hơn. Tôi quyết định phải một lần nữa trở lại cái tầng kỹ thuật qua nhiệt đó vào một buổi sáng sớm khi dương khí còn đang vượng. Lần này, tôi đi cùng với một người thợ điện đã có nhiều năm kinh nghiệm, một người bạn mà tôi hoàn toàn tin tưởng. Mục đích của chúng tôi là kiểm tra lại một cách cẩn thận toàn bộ hệ thống dây điện ngầm còn sót lại. Và điều khiến cả hai chúng tôi phải sững sờ, đến mức không nói nên lời, là ngay dưới lớp xi măng cũ kỹ ở một góc phòng, chúng tôi phát hiện ra một khe nứt rất nhỏ. Khi cạy nhẹ lớp xi măng đó lên, bên dưới là một cái hốc đất được đào khoét khá sâu, khoảng hơn 20 cm. Bên trong cái hốc đó, chúng tôi tìm thấy một cái hũ bằng gốm sứ đã bị đập vỡ tan tành, vài mảnh vải lụa màu đỏ đã mục nát theo thời gian, và quan trọng nhất, một mảnh kim loại bằng đồng, được chế tác thành hình tròn. Chính giữa mảnh đồng đó, có khắc một ký hiệu rất kỳ lạ, trông giống như hình bát quái đã bị đảo ngược lại. Nhưng những nét khắc trên đó lại vô cùng tinh xảo, và rõ ràng không phải là của người Việt. Người thợ điện đi cùng tôi, sau khi xem xét kỹ lưỡng mảnh đồng, mặt mày bỗng tái mét lại, anh ta lắp bắp nói với tôi, cái này nó giống như một loại bùa chú dùng để yểm lắm. Nhưng mà hình như nó không phải là để trấn tà ma, mà là để giam giữ, để niêm phong một thứ gì đó còn khủng khiếp hơn nhiều. Tối hôm đó, tôi đã có một giấc mơ. Một giấc mơ kỳ lạ và ám ảnh đến lạ thương. Trong mơ, tôi thấy cha tôi, nhưng không phải là hình ảnh người đàn ông trung niên mà tôi vẫn thường nhớ, mà là một người đàn ông trẻ hơn rất nhiều, gương mặt vẫn còn những nét thanh xuân, mặc trên người bộ quần áo công nhân cổ kỹ, đứng giữa căn phòng kỹ thuật lạnh lẽo, tối tăm. Ông từ từ cúi người xuống, nhặt lấy mảnh đồng mà chúng tôi vừa tìm thấy ban sáng dưới nền đất lên, rồi ông ngẩng đầu nhìn thẳng vào tôi, đôi mắt ông chất chứa một nỗi buồn không thể tả xiết. Ông nói, giọng nghẹn ngào, không phải ba của con bị người ta giết hại đâu, mà là ba đã vô tình mở cửa cho sai người vào rồi. Các con không nên tìm kiếm thêm nữa, bởi vì cái thứ ở bên dưới đó, nó chưa bao giờ thực sự rời đi đâu. Tôi giật mình tỉnh giấc, mồ hôi lạnh túa ra ướt đẫm cả lưng áo. Và khi tôi đưa tay lên sờ chiếc gối đầu giường, mảnh dây đồng hình chữ H mà tôi luôn mang theo bên mình, giờ đây đã biến mất không một dấu vết. Những manh mối rời rạc, những giấc mơ kỳ lạ, tất cả như đang cố gắng dẫn dắt tôi đến một nơi nào đó để khám phá ra một sự thật còn kinh hoàng hơn. Tôi quyết định tìm đến một viện dưỡng lão nằm khuất sâu trong một con hẻm nhỏ trên đường Nguyễn Văn Tông. Nơi đây có một cụ ông tên là Nguyễn Văn Hảo, người đã từng là nhân viên phục vụ phòng tại khách sạn Thesindel trong suốt giai đoạn từ năm 1967 đến năm 1974. Khi tôi bước vào căn phòng nhỏ của cụ đang ngồi một mình bên khung cửa sổ, ánh mắt lơ đãng nhìn ra khoảng trời xa xăm, như thể tâm hồn cụ đã lạc tôi về một miền ký ức nào đó từ mấy chục năm về trước. Tôi nhẹ nhàng tự giới thiệu về mình, và khi tôi vừa nhắc đến tên của cha tôi, kỹ sư Hùng Thế Huy, cụ Hảo bỗng khựng người lại, rồi chậm rãi quay đầu lại nhìn tôi, đôi mắt già nua của cụ bỗng ngấn lệ. Thằng Huy à, nó là một đứa rất ngoan, rất hiền lành. Nó không đáng phải chết một cách tức tưởi như vậy đâu cháu à, cụ Hảo kể, cái khách sạn Thesindel đó, nó không chỉ đơn thuần là một nơi ăn ở, những nơi dành cho giới thượng lưu và các sĩ quan Mỹ. Mà vào những năm cuối của cuộc chiến, nó còn là một trạm chuyển tiếp bí mật, một căn cứ hậu cần quan trọng cho quân đội Mỹ trước khi họ rút quân về nước. Nhưng rồi, vào khoảng cuối năm 1972, mọi thứ ở đó bắt đầu trở nên khác thường, một cách đáng sợ. Có một đêm, khi cụ Hảo đang thay ga trải giường cho một căn phòng ở tầng 11, thì cụ bỗng nghe thấy tiếng la hét thất thanh, tiếng trên người chạy tán loạn vọng xuống từ phía tầng 13. Những người lính Mỹ mặt mày tái mét,
Họ nói rằng có một đồng đội của họ vừa mới bị mất tích một cách bí ẩn ngay trên tầng đó. Rồi chỉ trong vòng 3 đêm sau đó, 3 người lính Mỹ khác cũng lần lượt biến mất không để lại bất kỳ một dấu vết nào. Quân đội Mỹ đã cho tiến hành một cuộc điều tra nội bộ quy mô lớn, nhưng cuối cùng cũng không tìm thấy bất cứ điều gì khả nghi. Họ quyết định cho bịt kín luôn cầu thang dẫn lên tầng kỹ thuật đó. Nhưng những người lính Việt Nam Cộng Hòa còn ở lại, họ vẫn thường xuyên nghe thấy những tiếng lạch cạch, tiếng động lạ như có ai đó đang đi lại, di chuyển đồ đạc quanh các đường ống nước vào ban đêm. Lúc đó, người ta mới tá hỏa, vội vàng mời đến một ông thầy Pháp sư người Campuchia, nghe đồn là người này có pháp thuật rất cao cường, chuyên đi yểm trấn cho các đồn bốt, trại lính ở vùng biên giới. Cụ Hảo nói, cụ vẫn còn nhớ như in cái đêm mà ông Pháp sư đó làm lễ. Không một ai được phép bén mảng lên tầng 13. Nhưng rồi, khi trời gần sáng, lão Pháp sư đó bỗng dưng chạy thục mạng từ trên lầu xuống, áo quần thì tả tơi, rách nát, mặt mày thì trắng bệch như xác chết không còn một giọt máu. Lão ta chỉ nói được đúng một câu duy nhất, giọng run rẩy, lắp bắp, không phải là người cũng không phải là quỷ. Cái này là một cái kết giới đã bị làm sai cách rồi, không một ai có thể mở được nó ra mà không phải mất mạng đâu. Sau cái đêm kinh hoàng đó, người ta đã cho niêm phong kín mít cửa ra vào của tầng 13. Nhưng khi khách sạn được bàn giao lại cho chính quyền mới sau năm 1975, thì không hiểu vì lý do gì, bản về thiết kế của tòa nhà đã bị ai đó cố tình chỉnh sửa lại. Người ta đã cố gắng che giấu đi sự tồn tại của cái tầng lầu oan nhiệt đó. Chỉ có một vài kỹ sư cũ, những người đã từng làm việc ở đó từ trước, như cha của cậu, thì mới biết được đường đi lối lại để vào được bên trong. Tôi đôn rút từ trong túi áo ra mảnh đồng có khắc ký hiệu kỳ lạ mà tôi và người bạn thợ điện đã tìm thấy dưới nền xi măng của phòng kỹ thuật phụ. Vừa nhìn thấy nó, cụ Hảo bỗng đứng bật dậy, đôi chân già yếu của cụ rung lên bần bật, nhưng đôi mắt thì lại sáng quắc lên một cách lạ thường. Cậu lấy cái vật này ở đâu ra vậy? Dạ, cháu tìm thấy nó ở dưới nền của căn phòng kỹ thuật phụ trên tầng 13, nơi mà ngày xưa cha cháu từng trực ca ạ. Cụ Hảo thở hắt ra một hơi nặng nề, rồi nói với giọng đầy vẻ bí hiểm, cái này nó không phải là bùa dùng để trấn tà ma đâu cháu ơi. Mà nó là khóa niêm hồn. Người ta dùng nó để khóa chặt lại ký ức của những vong linh còn bất hạnh, chưa chịu siêu thoát, để giữ cho họ không thể nào xâm nhập được vào giấc ngủ của những người còn sống. Nhưng nếu như cậu đã mang nó ra khỏi nơi đó mà không tiến hành làm lễ hoàn nguyện một cách đúng đắn, thì không chỉ ký ức của những người đã chết sẽ bị xáo trộn, mà ngay cả những người sống ở gần họ nhất cũng sẽ bắt đầu nhớ lại những điều mà họ chưa bao giờ từng thấy, từng trải qua. Tối hôm đó, tôi quyết định thuê một phòng trọ nhỏ ở gần khu vực viện dưỡng lão để tiện việc qua lại hỏi thăm cụ Hảo. Và đó cũng là lần đầu tiên trong đời, tôi đã mơ thấy một giấc mơ không phải của chính mình. Trong mơ, tôi thấy mình chính là cha tôi, kỹ sư Hùng Thế Huy, đang từ từ bước vào căn phòng kỹ thuật lạnh lẽo, tối tăm trên tầng 13. Đêm hôm đó, khi tôi đang cúi người xuống kiểm tra bảng điều khiển điện, thì tôi bỗng nghe thấy có tiếng người Mỹ đang thì thầm ngay sau lưng mình, "Don't you dare open that panel. She's still in there, you hear me? We locked it tight. We locked her damn self in." Mày không được phép mở cái bảng điều khiển đó ra. Còn bé đó nó vẫn còn ở trong đó, mày có nghe thấy không? Tụi tao đã khóa nó lại rất chặt rồi. Tụi tao đã khóa chặt cái linh hồn chết tiệt của nó vào trong đó rồi. Rồi bất thình lình, một bàn tay lạnh toát, không có chút hơi ấm nào của sự sống, chạm mạnh vào vai tôi. Tôi giật bắn mình tỉnh giấc, lúc đó đồng hồ chỉ đúng 2 giờ 17 phút sáng. Bàn tay tôi đang nắm chặt lấy một vật gì đó. Khi tôi run rẩy mở bàn tay ra xem, đó là một mảnh vải nhỏ của ga trải giường, đã ố vàng theo năm tháng. Trên đó có in đỏ logo của khách sạn President. Mang theo nỗi hoang mang và cả sự sợ hãi tột độ, tôi quyết định trở về Long Khánh, nơi mẹ tôi, bà Liên, đã sống một cuộc đời lặng lẽ, gần như tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài suốt 38 năm qua. Ngôi nhà nhỏ của mẹ nằm nép mình dưới những tán điều già cỗi, quanh năm tĩnh lặng, chỉ có tiếng gió thổi xào xạc qua kẽ lá. Mẹ tôi vẫn vậy, ngày ngày vẫn ngồi lặng lẽ bên chiếc bàn thờ đã cũ của cha, đều đặn thắp nhang vào đúng 6 giờ sáng và 6 giờ chiều. Nhưng hôm đó, khi tôi bước vào nhà và đặt mảnh đồng khắc dấu khóa niêm hồn lên mặt bàn, mẹ tôi đã không còn giữ được vẻ bình tĩnh thường ngày nữa. Bà không nhìn tôi, nhưng giọng nói của bà lại rung lên, khẽ khàng như tiếng gió thoảng qua. "Vậy là cuối cùng con cũng đã lên cái tầng 13 đó rồi sao?" "Con không chỉ lên đó,
mà con còn gặp được cả ông Tám Bửu, con đã nghe được cuộn băng ghi âm khủng khiếp đó. Và con biết rằng con đã vô tình mở ra một thứ gì đó mà cha con, bằng cả mạng sống của mình, đã cố gắng giữ kín cho đến tận phút cuối cùng, có phải vậy không hả mẹ? Giọng nói của mẹ tôi vẫn đều đều, không một chút thay đổi, nhưng đôi mắt của bà giờ đây đã đỏ hoe, ngấn lệ. Tại sao? Tại sao mẹ không bao giờ kể cho con nghe bất cứ điều gì? Tại sao mẹ lại phải vội vàng rời bỏ tất cả mọi thứ, ngay cả khi cha con chưa làm lễ cúng 7 ngày đâu? Mẹ tôi nhìn tôi, một cái nhìn chất chứa bao nhiêu nỗi đau đớn, dằn vặt và cả sự hối hận muộn màng. Bà chậm rãi đưa bàn tay run rẩy của mình ra phía sau kệ thờ, lấy xuống một chiếc hộp gỗ nhỏ, được khóa rất kỹ. Bà run run mở chiếc hộp đó ra. Bên trong là một trang giấy đã ố vàng theo năm tháng, một góc của trang giấy đã bị cháy xém đi một phần. Đó chính là trang nhật ký cuối cùng của cha tôi, nhưng không phải là phần ông viết cho tổ kỹ thuật, mà là những dòng chữ ông viết riêng cho mẹ. Liên ơi, có lẽ em đã nói đúng, anh không nên đặt chân lên cái tầng đó thêm một lần nào nữa. Nhưng anh không thể nào làm ngơ được, anh không thể để cho họ cử một người khác lên đó thay thế cho anh, mà không hề có một lời cảnh báo nào. Đêm hôm qua, cô ấy lại xuất hiện rồi. Vẫn là cô gái người Huế đó, vẫn mái tóc dài đen nhánh, vẫn chiếc áo dài trắng tinh khôi của những năm 1969. Anh đã từng ngỡ rằng cô ấy đã siêu thoát, đã đi rồi. Nhưng không phải vậy, cô ấy vẫn còn đứng đó, ngay trong căn phòng kỹ thuật phụ lạnh lẽo đó. Cô ấy hỏi anh rằng tại sao bọn lính Mỹ đó lại thực hiện nghi lễ phong ấn sai cách như vậy. Cô ấy nói, cô ấy không phải là quỷ dữ, cũng không phải là một vong hồn hiểm ác, mà cô ấy chỉ là một oan hồn đáng thương, bị người ta trấn yểm nhầm chỗ. Họ đã từng nhốt cô ấy ở dưới cái tầng hầm cũ kỹ đó, rồi sau đó lại cho người lấp kín nó đi. Đến năm 1972, không hiểu vì sao, bức tường ngăn cách ở tầng hầm bị nứt ra, và cô ấy đã tìm được cách để quay trở lại. Bọn họ sợ hãi, nên đã cho di dời toàn bộ hệ thống kỹ thuật lên tầng 13, rồi là thực hiện nghi lễ trấn yểm cô ấy thêm một lần nữa. Nhưng cái cách trấn yểm lần này, nó còn tàn độc hơn, nó khiến cho cô ấy phải chịu đựng sự đau đớn gấp bội phần. Cô ấy nói, cô ấy không muốn làm hại ai cả, cô ấy chỉ muốn được siêu thoát, được trở về với tổ tiên. Tay tôi rung lên bần bật khi đọc đến những dòng chữ đó. Cả một tuổi thơ đầy những câu hỏi không lời giải đáp của tôi như đang bị bóc trần ra từng mảnh một. Mẹ tôi không khóc thành tiếng, nhưng những giọt nước mắt cứ lặng lẽ lăn dài trên gò má đã hằn sâu những nếp nhăn của bà. Bà nhìn tôi, giọng khàn đặc, đứt quãng, họ đã phong ấn cô gái đáng thương đó như thể đang giam cầm một con thú vật vậy. Không một ai đứng ra làm lễ cầu siêu hay đưa tiễn cho cô ấy. Không một ai dám đọc lên cái tên của cô ấy. Cô ấy không có giấy báo tử, cũng không có một người thân nào đến để nhận xác. Cô ấy đã chết một cách oan uất trong cái đêm mậu thân lịch sử, khi cả thành phố Sài Gòn chìm trong biển lửa vì bom đạn. Cô ấy đã bị vùi xác ngay dưới cái tầng hầm cũ kỹ của khách sạn. Sau đó, người ta đã cho xây dựng lại cái tầng đó, cố tình bịt kín đi mọi dấu vết. Nhưng con ơi, một oan hồn mà không có tên tuổi thì sẽ mãi mãi là một oan hồn không bao giờ có thể ngủ yên được. Mảnh đồng khóa niêm hồn trong lòng bàn tay tôi giờ đây bỗng dưng nóng lên một cách bất thường, như thể nó cũng đang cảm nhận được nỗi oan khuất cùng cực của người con gái xấu số đó. Mẹ tôi run run đưa cho tôi xem một tấm ảnh cũ kỹ, đèn trắng, đã ốm mờ theo thời gian. Trong ảnh là một nhóm các kỹ sư của khách sạn President, chụp vào năm 1983, đang đứng ở trước cửa căn phòng kỹ thuật trên tầng 13. Tôi nhìn kỹ vào từng gương mặt trong ảnh. Ngoài gương mặt còn khá trẻ của cha tôi còn nhận ra một người phụ nữ mặc áo dài trắng, đứng ở phía xa xa, gần cuối hành lang. Người này không hề có tên trong danh sách những người được chụp ảnh hôm đó. Tấm ảnh này, cha của con đã cất giữ nó rất riêng tư. Mỗi lần ông ấy lấy ra xem, là y như rằng sau đó ông ấy lại đốt nhang, khấn với điều gì đó rất lâu. Có một lần, ông ấy đã nói với mẹ rằng, cô gái trong ảnh đó, cô ấy vẫn chưa được người ta gọi đúng cái tên của mình. Chừng nào mà chưa có ai gọi đúng tên của cô ấy, thì cô ấy sẽ vẫn còn phải lẩn khuất ở nơi đó, không thể nào siêu thoát được. Nhưng tên của cô ấy là gì hả mẹ? Mẹ có biết không? Mẹ tôi im lặng một lúc lâu. Rồi bà thở dài não nụ, đưa tay lên kệ thờ, cẩn thận lấy xuống một mảnh khăn lụa màu trắng ngà, đã cũ sơn. Trên mảnh khăn đó, có theo bằng chỉ bạc một dòng chữ nhỏ,
đã gần như phai mờ hết theo năm tháng. Lê Thị Ánh Giang, sinh năm 1950, mất năm 1968. 3 ngày sau cái đêm định mệnh đó, tôi mang theo mảnh khăn lụa theo tên Lê Thị Ánh Giang đến phòng lưu trữ hồ sơ của Sở Tư pháp thành phố. Cùng với đó là một tờ phiếu xác nhận đã trả lại toàn bộ giấy tờ tùy thân của một người phụ nữ tên là Lê Ánh Giang, do chính quyền của cấp phát, nhưng lại không hề có bất kỳ một hồ sơ nào ghi nhận việc chôn cất hay xử lý thi thể của cô ấy sau đó. Đây là một kỷ vật mà mẹ tôi đã cất giữ một cách bí mật suốt mấy chục năm trời, không dám cho ai biết. Sau hơn 3 tiếng đồng hồ tra cứu, tìm kiếm một cách cật lực trong hàng ngàn tập hồ sơ cũ kỹ, cuối cùng, người cán bộ phụ trách cũng đưa cho tôi một tập hồ sơ rất mỏng, bìa ngoài đã ố vàng, nhàu nát, trên đó có ghi rõ, hồ sơ mất tích số 3426, lập ngày 21 tháng năm 1968. Tên nạn nhân, Lê Thị Ánh Giang. Năm sinh, 1950. Nguyên quán, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế. Nghề nghiệp khai báo, nhân viên phục vụ phòng tại khách sạn President, Sài Gòn. Tờ khai báo mất tích này được lập bởi một người đàn ông tên là Đoàn Văn Hữu, người giữ chức vụ đội trưởng của tổ nhân sự tại khách sạn President vào thời điểm đó. Ở dòng cuối cùng của bản hồ sơ là những nét bút viết vội, run rẩy, đầy vẻ hoang mang, đề nghị cơ quan chức năng cho tiến hành tìm kiếm gấp. Vào đêm ngày 18 tháng, toàn bộ khu vực khách sạn bị mất điện đột ngột. Cô Giang đã không trở lại phòng nghỉ sau khi kết thúc ca làm việc. Kiểm tra thì phát hiện cửa thoát hiểm ở khu vực tầng hầm bị kẹt cứng từ bên trong vào sáng ngày hôm sau. Không một dòng nào nhắc đến việc tìm thấy xác, cũng không có bất kỳ một nhân chứng nào đứng ra làm chứng cho sự mất tích của cô ấy. Và tập hồ sơ đó, nó dừng lại đột ngột ở đó, không có thêm bất kỳ một thông tin nào nữa. Tôi không một chút chần chừ, bắt ngay chuyến xe đem ra Huế ngay trong đêm đó. Căn nhà của mẹ cô Giang, theo như địa chỉ ghi trong hồ sơ, nằm nép mình sau một bụi tre già đậm đạp, ngay cạnh bờ phá Tam Giang thơ mộng nhưng cũng được một nỗi buồn man mác. Những người dân sống ở xung quanh cho biết, bà cụ mẹ của Giang đã qua đời cách đây hơn 10 năm rồi. Một chiếc hộp giấy nhỏ và một lá thư tay mà bà để lại trước khi mất, đã được các cán bộ ở ủy ban xã cất giữ một cách cẩn thận, không một ai dám tự ý mở ra xem. Bên trong chiếc hộp giấy đó là một tấm ảnh chân dung đen trắng đã cũ. Cô Giang mặc một chiếc áo dài trắng tinh khôi, mái tóc đen dài xõa ngang vai, đang đứng ở ngay trước cửa chính của khách sạn President. Phía sau lưng cô là một tấm biển hiệu lớn có ghi dòng chữ Welcome American. 1967. Ngoài ra, còn có một tờ giấy báo nhập ca làm việc tại khách sạn, đề ngày 18 tháng năm 1968. Và cuối cùng là một lá thư tay, được viết bằng thứ mực tím đã phai màu theo năm tháng, nét chữ mềm mại, dịu dàng nhưng lại run rẩy. Đất Quảng, mà thương con Giang của mạ nhiều lắm. Mà biết con vô trong Sài Gòn đó là để mong có một cuộc sống tốt đẹp hơn, để đổi đời, nhưng không hiểu rằng mà trong lòng mà lúc nào cũng cảm thấy bất an, lo lắng cho con hết. Con ơi, đêm hôm 18 đó, mà nằm chim bao thấy con đang đứng một mình ở bên cái giếng nước cũ của làng mình, áo quần con ướt sũng hết cả, đôi mắt con thì cứ nhìn mạ trân trân mà không nói một lời nào. Mà cố gắng gọi con, nhưng con chỉ lặng lẽ quay lưng bước đi, rồi từ từ tan biến vào trong làn khói sương mờ ảo. Người ta không hề báo cho mà biết bất cứ tin tức gì về con cả, họ chỉ nói là con bị mất tích thôi. Nhưng mà vẫn luôn tin rằng con của mạ vẫn chưa đi xa đâu, con vẫn còn ở đâu đó quanh đây thôi. Nếu như sau này có ai đó biết được tin tức gì về con, tìm được con, thì xin hãy làm ơn, hãy gọi đúng cái tên của con lên, Lê Thị Ánh Giang. Chỉ cần có người gọi đúng tên con một lần thôi, thì mà tin rằng con sẽ biết được đường để mà tìm về với mạ, với gia đình. Ở dưới đáy của chiếc hộp giấy đó, tôi còn tìm thấy thêm một mảnh vải nhỏ nữa. Đó chính là mảnh khăn lụa thư tên Lê Thị Ánh Giang mà mẹ tôi đã cất giữ suốt bao nhiêu năm qua. Vậy là, bà cụ đáng thương ở Huế này, trước khi nhắm mắt xuôi tay, đã cố tình gửi lại mảnh khăn còn lại cho chính quyền địa phương, với một niềm hy vọng mong manh, dù là nhỏ nhoi nhất, rằng một ngày nào đó trong tương lai, hai mảnh ghép định mệnh này sẽ có thể tìm lại được nhau, và nỗi oan khuất của con gái bà sẽ được giải tỏa. Đêm rằm tháng sau, tại chính cái tầng kỹ thuật cũ nát, lạnh lẽo của chung cư 727, một nghi lễ đặc biệt, chưa từng có tiền lệ, đã được chúng tôi bí mật tiến hành. Chỉ có tôi, thầy Nhiêm, và mẹ tôi, bà Liên. Trên chiếc bàn lễ đơn sơ, chúng tôi đặt mảnh khăn lụa thơ tên Lê Thị Ánh Giang giờ đây đã được ghép lại một cách cẩn thận. Bên cạnh đó là lá thư tay đọng nước mắt của người mẹ già ở Huế,
mảnh đá xi măng có khắc tên Giang mà chúng tôi tìm thấy, và tấm ảnh chân dung đen trắng của cô gái trẻ xấu số chụp vào năm 1967. Thầy Nhiêm bắt đầu đốt những nén trầm hương có mùi thơm dịu nhẹ. Nhưng kỳ lạ thay, làn khói trầm thay vì lan tỏa đều ra khắp căn phòng, thì nó lại từ từ rút thẳng vào một khe nứt nhỏ ở dưới nền gạch, như thể có một ai đó, một thực thể vô hình nào đó, đang cố gắng hít lấy từng chút hương thơm đó từ phía bên dưới. Gió trong phòng bỗng dưng bắt đầu xoay tròn một cách kỳ lạ, toàn bộ đèn điện trong khu vực đó vụt tắt một cách đột ngột, những ngọn nến trên bàn lễ chao đảo như muốn đổ, và trên những bức tường loang lổ, những bóng người mờ ảo bắt đầu hiện ra, nhảy múa một cách ma quái. Thầy Nhiêm hít một hơi thật sâu, rồi cất giọng hô to 3 lần, tiếng hô của thầy vang vọng khắp hành lang lạnh lẽo. Lê Thị Ánh Giang, nếu cô còn đang ở nơi đây, xin hãy hiện thân cho chúng tôi được thấy. Nếu cô vẫn còn điều gì bức tức, hoàn phiền chưa được giải tỏa, xin hãy nói ra một lời. Lần thứ nhất, không một tiếng trả lời. Lần thứ hai, vẫn chỉ là sự im lặng đến đáng sợ. Đến lần thứ ba, khi thầy Nhiêm vừa dứt lời, thì bất thình lình, một cánh cửa bằng sắt đã bị hàn kín từ lâu ở một góc phòng, bỗng dưng bật tung ra một cách dữ dội. Từ phía sau cánh cửa đó, vọng ra tiếng bước chân trần đang đi trên nền xi măng lạnh lẽo. Tôi nắm chặt trong tay lá thư của mẹ cô Giang, định thần lại rồi mở miệng gọi tên cô, thì ngay lúc đó, mẹ tôi, bà Liên, đột ngột quỳ sụp xuống nền đất, đôi tay bà rung lên bần bật, miệng bà bật ra những lời nói trong tiếng nấc nghẹn ngào. Đức Quảng, Giang ơi! Giang bác xin con hãy tha lỗi cho bác. Năm đó, chính bác đã ký tên thay cho con. Bà ngẩng khuôn mặt đẫm nước mắt của mình lên, nhìn chúng tôi với ánh mắt đầy tuyệt vọng và hối hận. Lúc con bé Giang nó bị mất tích, bác đang làm việc ở trong bộ phận nhân sự của khách sạn đó. Cấp trên đã ra lệnh cho bác là phải tuyệt đối giữ im lặng về chuyện này. Con bé Giang nó không có một người thân nào ở Sài Gòn này để đến mà nhận xác cả. Bọn họ đã bảo bác phải ký vào một cái giấy xác nhận rằng con bé đã tự ý rời khỏi đơn vị để tránh những phiền phức không đáng có sau này. Nhưng bác biết chứ, bác biết rất rõ rằng con bé Giang nó không hề đi đâu cả. Nó đã chết một cách oan uất ở dưới cái tầng hầm đó. Lúc người ta tìm thấy nó, mắt nó vẫn còn mở trừng trừng, mặt mày thì bê bết máu, trên cổ nó vẫn còn đeo sợi dây chuyền bạc chỉ vật. Nhưng bác đã quá hèn nhát, bác đã ký vào cái tờ giấy đó. Chính bác là người đã xóa đi cái tên của con ra khỏi thế gian này. Ngay vào cái khoảnh khắc mẹ tôi vừa dứt lời, tấm ảnh chân dung của cô Giang đặt trên bàn lễ bỗng dưng tự bốc cháy từ chính giữa. Nhưng ngọn lửa đó không hề lan rộng ra xung quanh, nó chỉ cháy đúng vào phần khuôn mặt của Giang trong ảnh, rồi từ từ tắt ngấm đi. Và trên bức ảnh đó, một khuôn mặt mới, một khuôn mặt bị rạch ngang một cách tàn nhẫn, đôi mắt sâu hoắm, đen ngòm, và máu tươi vẫn còn đang rỉ ra từ trên trán, bỗng dưng hiện ra một cách rõ ràng đến đáng sợ. Tôi hét lên một tiếng thất thanh, mẹ tôi thì đã gục hẳn xuống nền đất, miệng bà cứ lẩm bẩm không ngừng, Giang ơi! Giang ơi, bác xin lỗi con đừng có gõ cửa nhà bác vào mỗi đêm nữa mà. Đèn trong phòng lại một lần nữa bật sáng lên, nhưng chỉ trong một khoảnh khắc rất ngắn rồi lại tắt ngấm đi, không khí trong phòng trở nên đông cứng lại, lạnh lẽo đến cùng cực. Và rồi, từ ngay phía sau lưng tôi nghe thấy có tiếng ai đó đang thì thầm, một giọng nói nhẹ như gió thoảng, nhưng lại lạnh buốt đến tận xương tủy. Vậy thì bây giờ các người hãy gọi đúng cái tên của con đi. Tôi hoảng hốt quay phát người lại. Phía sau lưng tôi không có một bóng người. Nhìn trên bức tường nơi mà trước đây từng có vết ấm khói hình người, giờ đây lại lộ ra một dòng chữ mới, như được ai đó dùng móng tay sắc nhọn khắc sâu vào trong lớp vữa. Chỉ khi nào cái tên của con được chính người đã gây ra oan khuất cho con gọi lên, thì con mới chịu đi mà thôi. Mẹ tôi, sau khi đọc được dòng chữ đó, bỗng dưng khựng người lại, đôi tay bà bấu chặt lấy nền xi măng lạnh lẽo. Bà thở dốc, đôi mắt trợn trừng, lạc thần. Thầy Nhiêm vội đưa tay ra hiệu ngăn tôi lại, rồi khẽ lắc đầu. Đừng đụng vào bà ấy lúc này. Cô ấy đang bị mượn vía rồi. Căn phòng bỗng trở nên lạnh lẽo một cách kỳ lạ. Hơi thở của mẹ tôi khi thoát ra khỏi miệng đã hóa thành những làn khói trắng mỏng manh. Gió từ đâu bắt đầu thổi ngược từ trong phòng ra ngoài. Những ngọn nến trên bàn lễ tắt ngấm, khói trầm hương cũng không còn bay lên cao nữa, mà lại xoáy tròn thành một hình trôn ốc kỳ dị. Rồi mẹ tôi cất tiếng nói, nhưng đó không còn là giọng nói quen thuộc của bà nữa. Giọng nói ấy nhẹ nhàng, trong trẻo, hơi kéo dài ra ở cuối mỗi câu, và mang một âm hưởng của người Huế rất rõ ràng. Mà ơi chăng mà không chịu nhận ra con.
rằng mà lại nỡ lòng nào để cho người ta chôn con ở dưới mấy tảng đá lạnh lẽo đó, mà không một lần gọi đúng cái tên của con lên vậy. Con lạnh lắm mà ơi. Con nhớ cái áo dài trắng mà đã may cho con nhớ cái đêm mà đèn đóm trong nhà mình tắt ngấm, cửa thì bị khóa chặt lại, rồi có người nào đó đã trùm lên người con bằng một cái khăn vải ướt sũng, nước mắt tôi cứ thế tuôn trào ra, không sao kìm nén được nữa. Toàn bộ cơ thể tôi rung lên bần bật. Không phải là vì sợ hãi, mà là vì một nỗi thương xót, một sự đồng cảm đến vỡ òa, như muốn làm nổ tung lòng ngực của tôi. Mẹ tôi, người phụ nữ mà tôi hằng tôn kính và yêu thương, giờ đây lại đang mang trong mình giọng nói của một người con gái đã chết oan, bị người đời lãng quên, bị che giấu đi sự thật, bị khóa chặt miệng lưỡi suốt gần nửa thế kỷ qua. Con xin bác, con xin cô hãy cho con được một lần thôi, một lần được trở về nhà với mẹ của con. Hãy gọi tên con đi, hãy gọi đúng cái tên của con, hãy nói với tất cả mọi người rằng con đã từng được có mặt ở trên cõi đời này. Mẹ tôi bắt đầu lên cơn co giật mạnh, gương mặt bà tái xám lại, nhưng những dòng nước mắt thì vẫn cứ không ngừng chảy ra. Một bên má của bà bỗng dưng chảy máu mũi, còn bên kia thì lại thâm tím lại như bị ai đó siết chặt. Tôi hoảng hốt, không biết phải làm gì. Thầy Nghiêm vội vàng lấy ra mảnh khăn lụa thơ tên Lê Thị Ánh Giang, rồi rút từ trong túi áo ra một chiếc chuông cổ được làm bằng đồng đen. Thầy rung mạnh chiếc chuông đó lên 3 hồi, rồi cất giọng hô lớn. Tiếng hô của thầy như có một sức mạnh vô hình nào đó, nhân danh người đã từng gây ra nghiệp chướng, này hôm nay xin được thành tâm chuộc lại lỗi lầm bằng chính sự thật này. Xin hãy gọi đúng tên, Lê Thị Ánh Giang. Ngay lập tức, toàn bộ hệ thống đèn điện trong khu vực đó nháy sáng lên một lần cuối cùng rồi tắt ngấm hẳn. Từ phía bên ngoài hành lang, có tiếng hú dài ai oán, như tiếng khóc than thảm thiết của một người phụ nữ, vang vọng từ tầng 13 ra khắp các tầng lầu. Mẹ tôi từ từ đổ gục xuống nền đất, ngất lịm đi. Tôi vội vàng chạy đến đỡ lấy bà. Trên nền gạch lạnh lẽo, một vết bàn chân trần ướt sũng in hằn rõ ràng ngay cạnh chỗ mẹ tôi vừa ngã xuống, rồi từ từ mờ dần đi, biến mất vào hư không. Ở trong một góc tối của căn phòng kỹ thuật, tôi thoáng nhìn thấy một dáng người phụ nữ mặc áo dài trắng, đứng quay lưng lại phía chúng tôi, mái tóc đen dài phủ kín bờ vai. Cô ấy không tiến lại gần, cũng không lùi ra xa, chỉ đứng đó, lặng lẽ, im lìm. Thầy Nghiêm khẽ nói với tôi, giọng đầy vẻ yêu tư, cô ấy đang đợi chúng ta đó, nhưng có lẽ cô ấy vẫn chưa chịu đi đâu. Tên của cô ấy thì đã được gọi lên rồi, nhưng nỗi bất hận trong lòng cô ấy thì vẫn chưa thể nào nguôi ngoai được. Khi tôi cõng mẹ tôi trên lưng, khó khăn bước xuống từng bậc cầu thang cũ kỹ, tôi bỗng nghe thấy có một tiếng thở rất nhẹ ở phía sau lưng mình, nhẹ như một làn gió thoảng qua, lại giống như một người nào đó vừa mỉm cười một cách mãn nguyện, và cũng giống như một lời cảm ơn không thành tiếng. Đêm hôm đó, khi đã đưa mẹ tôi về nhà an toàn, tôi nhận được một tin nhắn từ một số điện thoại hoàn toàn xa lạ, không hề hiển thị tên người gửi. Nội dung tin nhắn chỉ có vẻn vẹn một dòng duy nhất: cảm ơn anh. Bây giờ thì em đã có thể đi được rồi. Nhưng mà hình như vẫn còn có những người khác nữa, những người vẫn chưa được ai gọi đúng tên của họ đâu. Một tuần sau cái đêm làm lễ đầy ám ảnh đó, tôi cùng mẹ trở về Huế, tìm đến ngôi mộ tượng trưng mà chúng tôi đã lập cho Lê Thị Ánh Giang bên bờ phá Tam Giang thơ mộng. Nhưng câu chuyện kinh hoàng ở chung cư 727 vẫn chưa thể nào kết thúc ở đó. Một mảnh giấy nhỏ, nhàu nát, bỗng dưng xuất hiện một cách bí ẩn dưới khe cửa phòng trọ của tôi ở Huế vào một buổi sáng sớm. Nét chữ trên mảnh giấy đó không thể nào nhầm lẫn được, chính là nét chữ của cha tôi. Giang không phải là người cuối cùng đâu con trai à. Ở trên cái tầng kỹ thuật đó vẫn còn ít nhất là 2 tập hồ sơ nữa chưa được hoàn tất. Một là của một nữ nhân viên y tế tên là Dương Thị Thảo, cô ấy đã mất tích một cách bí ẩn vào khoảng năm 197X. Người còn lại là bé Bưu, một cậu bé làm nghề giao báo, không có tên tuổi rõ ràng, cũng không có người thân thích. Cả hai người họ đều đã bị người ta cố tình xóa tên khỏi sổ bộ của người sống, nhưng cái tầng 13 oan nghiệt đó, nó vẫn đang giữ họ lại. Họ không đòi hỏi bất cứ điều gì cả, họ chỉ đang mòn mỏi chờ đợi được một lần nhìn thấy ánh sáng của sự thật, dù chỉ là một lần cuối cùng trong cuộc đời này mà thôi. Rồi là một cuộc điện thoại bất ngờ vào lúc nửa đêm, từ một số máy hoàn toàn xa lạ, không hiển thị tên người gọi. Đầu dây bên kia là giọng nói của một đứa trẻ con, thì thầm, yếu ớt, đầy vẻ sợ hãi. Chú ơi, chú có thể làm ơn cho con được về nhà với mẹ của con được không ạ? Con lạnh lắm, con đói lắm. Chú là người cuối cùng đã từng nhìn thấy con mà. Ở trên cái tầng 13 đó vẫn còn có 2 người nữa đang chờ chú đó.
Cứ mỗi một cái tên oan khuất được tôi và những người bạn đồng hành khó khăn lắm mới tìm ra và gọi lên, mỗi một linh hồn đáng thương được siêu thoát, thì dường như ngay lập tức lại có một cái tên khác, một nỗi oan khiên khác hiện ra, chờ đợi được giải tỏa. Dương Thị Thảo, cô y tá trẻ tuổi đã bị người ta bỏ mặc cho đến chết một cách oan uổng dưới tầng hầm lạnh lẽo sau một sai sót y tế nghiêm trọng. Bé Bưu, cậu bé giao báo mồ côi, tội nghiệp, đã chết vì đói và rét trong một căn phòng bị khóa trái cửa trên tầng thượng của tòa nhà. Nguyễn Phạm Mỹ Lệ, nữ y tá trưởng tài năng, đức độ, đã bị những kẻ có quyền thế đổ oan, rồi bị giết hại một cách dã man để bịt đầu mối sau một ca tử vong đầy bất thường của một sĩ quan quân đội Mỹ. Bùi Văn Khánh, người công nhân điện lực hiền lành, chất phác, đã bị mắc kẹt giữa hai tầng lầu của tòa nhà trong một sự cố mất điện, rồi chết đứng trong bóng tối mà không một ai hay biết, không một ai đến cứu giúp. Mỗi một người trong số họ đều có một số phận bi thảm riêng, một nỗi đau không lời nào có thể diễn tả hết được. Nhưng tất cả họ đều có chung một điểm, đó là bị người đời lãng quên, bị cố tình xóa sổ khỏi cuộc đời này. Đã có những lúc tôi cảm thấy mình không còn là chính mình nữa. Giọng nói của những linh hồn oan khuất đó cứ văng vẳng bên tai tôi, thậm chí có lúc họ còn mượn cả thanh quản của tôi để nói lên những lời bất hận. Ký ức của họ xâm chiếm lấy những giấc mơ của tôi hàng đêm. Tôi nhìn thấy những gì mà họ đã từng nhìn thấy, tôi cảm nhận được những nỗi đau mà họ đã từng phải trải qua. Cái ranh giới mong manh giữa thế giới của người sống và thế giới của người chết, giữa thực tại và ảo ảnh, nó trở nên mờ nhạt đến đáng sợ. Thầy Nhiêm đã từng cảnh báo tôi rằng, một linh hồn mà bị người đời lãng quên quá lâu, nó sẽ bắt đầu học được cách nói dối. Nó sẽ lợi dụng chính lòng trắc ẩn và sự thương xót của con để tìm cách đổi lấy vị trí, để được một lần nữa sống lại trong thân xác của người khác. Và tôi đã suýt nữa thì mắc phải cái bẫy chết người đó, cuối cùng là Millie. Một cái tên không hề có trong bất kỳ một hồ sơ lưu trữ nào, một thân phận không rõ quốc tịch, không rõ lai lịch. Một nữ nhân viên phục vụ phòng da màu đã bị giết hại một cách tàn nhẫn, rồi bị vùi xác một cách phi tang ngay sau bức tường của trục thang máy của kỹ. Cô ấy không cần bất cứ ai phải gọi đúng tên của mình. Cô ấy chỉ muốn những kẻ đã gây ra tội ác với mình phải nhớ đến cô, phải trả giá cho những gì chúng đã làm. Cô ấy chính là dấu niêm phong đầu tiên, là ngọn nguồn của mọi oán khí, mọi sự bất ổn ở cái tầng 13 oan nhiệt đó. Khi chúng tôi tìm thấy được chiếc vòng cổ làm bằng sắt đen đã rỉ sét theo thời gian, vẫn còn đeo chặt quanh khúc xương cổ tay đã khô mục của cô, thì một cơn thịnh nộ vô hình, một luồng sát khí cực mạnh đã bao trùm lấy tất cả những người có mặt ở đó. Từ những người công nhân xây dựng, những cán bộ quản lý, cho đến cả những người bảo vệ già cả, tất cả đều lần lượt ngã xuống, lên cơn co giật, miệng thì nói sẵn những lời không phải của mình, và rồi là Phan Văn Sử. Người thợ điện cuối cùng trong danh sách những linh hồn còn vương vấn lại nơi đây. Ông được cho là đã chết một cách oan uổng để thế mạng cho một nghi lễ yểm trấn thất bại từ những năm 70 của thế kỷ trước. Một cái tên mà chính cha tôi, trong những dòng ghi chú cuối cùng của cuộc đời mình, cũng đã vô tình nhắc đến. Cứ như thể đó là một vòng tròn luân hồi không bao giờ có hồi kết, sau tất cả những gì đã trải qua, sau tất cả những nỗi đau, những mất mát, những ám ảnh kinh hoàng, cuối cùng tôi cũng đã nhận ra được một điều. Cái tầng 13 của chung cư 727 Trần Hưng Đạo đó, nó không chỉ đơn thuần là một nơi bị ma ám, một nơi bị nguyền rủa, mà nó còn là một chứng nhân lịch sử câm lặng, một nơi lưu giữ lại những nỗi đau không lời, những phận người đã bị vùi lấp một cách oan khuất bởi sự tàn ác của chiến tranh, bởi sự thờ ơ, vô cảm của con người, và bởi cả những toan tính, những âm mưu đen tối, tàn độc của những kẻ có quyền thế. Những linh hồn oan khuất đó, có lẽ họ không hẳn là muốn quay về để trả thù, để gieo rắc sự sợ hãi. Mà hơn hết, họ chỉ muốn được người đời nhớ đến, muốn được một lần công nhận rằng họ đã từng được sống, từng được yêu thương, từng có những ước mơ, những hy vọng, và rồi đã phải chết đi một cách quá đổ oan khuất, tức tưởi. Có những câu chuyện, nếu như không được một ai đó can đảm đứng ra kể lại, thì có lẽ chúng sẽ mãi mãi bị chôn vùi trong bóng tối của sự lãng quên. Có những nỗi đau, nếu như không được một ai đó đồng cảm và sẻ chia, thì có lẽ chúng sẽ mãi mãi âm ỉ cháy trong lòng, gặm nhấm tâm hồn của những người còn ở lại từ bên trong. Hành trình của tôi, ban đầu chỉ đơn thuần là để tìm hiểu sự thật đằng sau cái chết đầy bí ẩn của cha mình, nhưng rồi không ngờ nó lại trở thành một hành trình dài đằng đẵng để đi tìm lại công lý, để giải oan cho những linh hồn đáng thương, một hành trình để trả lại đúng cái tên cho những người đã bị người đời cố tình xóa sổ. Đó là một hành trình đầy rẫy những hiểm nguy, những ám ảnh kinh hoàng,
nhưng cũng chính nhờ có nó mà tôi đã hiểu ra được nhiều điều hơn về giá trị thực sự của sự sống, về sức nặng vô hình của những ký ức đã qua, và về cả trách nhiệm thiêng liêng của những người còn đang sống đối với những người đã không may phải lìa xa cõi đời này. Thay vì cho xây dựng ở nơi đây một cái miếu thờ, một cái đền đài nguy nga, tráng lệ để thờ cúng những vong linh, tôi đã cùng với mẹ tôi và những người bạn đồng hành tốt bụng, quyết định thành lập nên một quỹ từ thiện nhỏ, mang tên là Quỹ 13. Một quỹ từ thiện không có những tấm biển hiệu hào nhoáng, cũng không có những bảng tên đầy danh các linh hồn đã khuất. Mục đích của chúng tôi rất đơn giản, đó là để có thể giúp đỡ phần nào cho những đứa trẻ mồ côi, lang thang, tơ nhỡ ở quanh khu phố cũ này, để có thể hỗ trợ chi phí mai táng cho những người già neo đơn, những người không may qua đời mà không có ai thân thích đứng ra lo liệu. Bởi vì tôi tin rằng, cách tốt nhất để có thể xoa dịu đi những oán khí, những nỗi đau còn vương vấn lại từ quá khứ, không phải là những nghi lễ cúng bái phức tạp, tốn kém, mà chính là những hành động tử tế, những việc làm thiện nguyện xuất phát từ chính lòng trắc ẩn và tình yêu thương giữa con người với con người. Để cho những gì đã từng bị chôn vùi một cách oan khuất trong quá khứ, sẽ không còn là những nỗi ám ảnh kinh hoàng nữa, mà nó sẽ trở thành một bài học quý giá về tình người, về luật nhân quả ở đời. Nếu như câu chuyện mà tôi vừa kể đã vô tình khiến cho lòng bạn cảm thấy trùng lại dù chỉ là một chút, nếu như ở đâu đó trong sâu thẳm trái tim của bạn cũng đang có hình ảnh của những người thân yêu đã không may phải ra đi mà chưa một lần được người đời gọi đúng cái tên của họ, chưa một lần được nhớ đến một cách trọn vẹn, thì xin bạn đừng ngần ngại. Hãy dành ra một phút giây tĩnh lặng trong cuộc sống bộn bề này để thành tâm tưởng nhớ về họ. Hãy kể lại câu chuyện của họ cho những người mà bạn tin tưởng, yêu thương. Bởi vì đôi khi, chỉ cần một lời gọi tên chân thành, một sự ghi nhớ xuất phát từ trái tim, dù cho có là muộn màng đi chăng nữa, thì cũng đã đủ để có thể sưởi ấm được một linh hồn đang phải chịu đựng sự giá lạnh, cô đơn nơi chín suối rồi. Xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quý báu của mình để lắng nghe toàn bộ câu chuyện của tôi. Câu chuyện về chung cư 727 Trần Hưng Đạo và những tầng lớp bí ẩn, những oan khuất kinh hoàng của nó. Hãy chia sẻ video này nếu như bạn cảm thấy nó thực sự có ý nghĩa, và đừng quên bấm nút đăng ký kênh Lời Kể Đêm Khuya để chúng ta có thể cùng nhau tiếp tục khám phá những tiếng vọng chưa bao giờ tắt của thời gian, những câu chuyện mà có lẽ sẽ không bao giờ được kể ở một nơi nào khác. Một lần nữa, xin cảm ơn bạn vì đã không bao giờ quên.